Tiếp chương 80 đến chương 115, tiếp phần trước. Lục Phong nói, cho nên, cô còn chuyện gì nữa không? Không sao, không có chuyện gì. Anh Phong, bọn em đều rất tò mò rốt cuộc anh làm gì. Lâm Dung liền nói, đúng thế, Lục Phong anh nhất định có sản nghiệp riêng đúng không, không phải giấu đâu. Hỏi chuyện này làm gì, anh Phong làm ăn lớn, sao có thể tùy tiện nói ra được. Quá khen rồi, tôi chỉ là một kẻ ở rể nhà họ Kỹ thôi. Công việc hiện tại của tôi là làm tài xế cho vợ. Tuyết Mạn, thời gian không còn sớm nữa, mình về nhà thôi. Tuyết Mạn bực lên, giờ mới mấy giờ, anh không nhìn được à, anh giống như ông già vậy sao? Lục Phong kéo tay Tuyết Mạn, nên về rồi, muộn nữa thì chị em lo đấy. Lâm Dung dịnh tay Tuyết Mạn, cậu phải về rồi đấy sao? Lưu Hạo Thiên nói, anh Tinh Việt vừa mới gọi rượu, em không uống đã về rồi à? Tuyết Mạn đẩy tay Lục Phong ra, tôi còn chưa chơi đủ, anh muốn về thì tự về đi. Lục Phong ôm tay. Tuyết Mạn nghĩ, vừa nãy sơ ý chạm vào vết thương của anh ta. Cảm thấy có lỗi nói, thôi vậy, hôm nay nể mặt chị hai, tôi về với anh. Du Nhã nói, Tuyết Mạn nghe lời chị gái thật đó. Phải rồi, thực ra chuyện anh Phong chính là thần rượu, tôi chợt nhớ ra một chi tiết. Tuyết Mạn tò mò hỏi Lương Tinh Việt, chi tiết gì? Lúc đó thần rượu đọ rượu cùng Phú Thiếu, thực ra là vì một cô gái. Sau khi thắng, anh Phong đưa cô gái ấy đi. Tuyết Mạn nghĩ, cái gì? Lục Phong giấu chị hai, từng có một người phụ nữ khác. Chỉ là, anh Phong là người thanh khiết như vậy, chắc không ngoại tình đâu nhỉ? Nghe Lương Tinh Việt nói vậy Tuyết Mạn nổi khùng lên, chị hai đối xử tốt với anh như thế, không ngờ anh dám ngoại tình. Đang ghét, Lục Phong là đồ trà nam chết tiệt, tôi phải mách với chị hai. Lương Tinh Việt mặt đắc ý, chuyện hay sắp diễn ra rồi. Lục Phong, anh giải thích rõ ràng cho tôi, người phụ nữ anh đưa về lúc đó là ai? Phụ nữ, đưa người phụ nữ nào, bây giờ chẳng phải là em về cùng anh sao? Có chuyện gì thì trên đường đi rồi nói. Anh đừng có đánh trống lảng. Chị hai hiền lành từ trước tới nay chưa từng quản anh, không ngờ anh lại đối xử với chị ấy như thế. Không ngờ trong thời gian kết hôn, anh còn qua lại với người phụ nữ khác. Làm sao, không dám nói gì à? Ăn mặc đều là của nhà họ Kỳ cả, sao anh dám có gan phản bội chị hai? Đúng là sau khi đọ rượu ở ba, anh có đưa một người phụ nữ về. Tuyết Mạn giận bốc hỏa, anh còn dám thừa nhận. Đúng là mặt dày. Chỉ là cô gái đó, Tuyết Vũ cũng quen biết. Cái gì, chẳng lẽ chị hai biết bên ngoài anh còn có hoa thơm cỏ lạ khác? Chuyện này, em có thể hỏi thẳng chị Tuyết Vũ của em. Được rồi, bây giờ tôi sẽ đi về hỏi chị hai. Chuyển cảnh về đến nhà Tuyết Vũ. Tuyết Mạn, em về rồi đây à? Anh chờ đấy, trà nam chết tiệt. Tuyết Vũ hỏi, hai người xảy ra chuyện gì thế? Chị hai, chị biết không, chuyện mà rất lâu trước đây Lục Phong từng tới quán bar ấy. À, thì có chuyện này thật. Tuyết Mạn lấy hai tay dịnh vai Tuyết Vũ, vậy chuyện lúc đó, Lục Phong đưa một cô gái về, chị cũng biết hả? Cô gái nào? Tuyết Mạn chỉ tay về Lục Phong, tôi biết ngay mà, Lục Phong anh là đồ trà nam chết tiệt. Ngoại tình với người khác sau lưng chị hai. Tuyết Vũ mặt trầm ngâm nghĩ, chẳng lẽ lời Tuyết Mạn nói là sự thật? Phải chăng kết hôn 3 năm rồi, Lục Phong còn chưa từng làm chuyện ấy với mình? Cho nên anh ấy mới đi tìm người khác. Chị hai, Lục Phong chính là đồ trà nam, anh ta có lỗi với chị. Lúc đó, cô gái anh đưa về, mặc quần áo gì anh cũng còn nhớ. Anh còn có mặt mũi nhắc đến cô gái đó, anh thừa nhận đi. Chị hai, em biết chị chịu uất ức, ngày mai chúng ta sẽ khiến Lục Phong và cô tiểu tam kia cút. Lục Phong vừa mở cửa phòng vừa nói, cô ấy mặc một bộ váy trắng, tóc thả xõa, đeo hoa tai hình trăng khuyết. Cô ấy còn đeo một chiếc vòng cổ bạc rất đẹp nữa. Tuyết Vũ, em xem này, có phải đây không? Cái gì, tiểu tam kia còn đeo một chiếc vòng giống chị hai ư? Chị Tuyết Vũ, chị làm sao thế, sao mặt chị đỏ vậy? Tuyết Mạn, đều là hiểu lầm cả thôi, chị nhớ ra rồi, lúc đó đọ rượu xong, cuối cùng người Lục Phong đưa về, là chị. Cái gì? Tuyết Mạn như hóa tượng, em cứ nói đến tiểu tam mãi, không ngờ lại là chị. Xin lỗi chị hai, em không biết người Lục Phong đưa đi là chị. Không sao, lúc đó chị bị đối tác công việc làm phiền, sau đó Lục Phong mới đi đọ rượu với đám người đó. Tuyết Vũ nhìn về Lục Phong, em bị người ta chuốc rượu, tỉnh dậy thì không nhớ gì lắm, may mà có anh cứu em ra. Em là vợ của anh, chuyện nên làm mà. Tuyết Vũ ôm Lục Phong, đồ ngốc. Tuyết Mạn chạy ra khỏi phòng, ấy, gớm chết được. Quay lại nói, Lục Phong, cho tới lúc này anh tạm qua ải, anh mà dám đối xử không tốt với chị hai, tôi không tha cho anh đâu. Lục Phong, mình cùng đi ngủ đi. Hả? À được. Điện thoại Lục Phong để trên bàn có người gọi. Lục Phong nói với Tuyết Vũ, là lão Lưu tìm anh. Chắc có chuyện gấp, em ngủ trước đi. Phong thiếu gia, công nhân khu xây dựng Giang Bắc gần đây đang đình công. Bắt đầu từ khi nào, nguyên nhân là gì vậy? Vốn dĩ loại chuyện này không cần báo cho cậu, nhưng mà từ sau chuyện công nhân bị thương lần trước tôi nghi có người làm trò. Đã hỏi người phụ trách dự án tình hình cụ thể chưa?
Người phụ trách đó, vốn do người của Lục gia phái thẳng xuống, những lời yêu cầu giải thích của tôi đưa xuống, hắn đều lơ đi không trả lời. Có Lục gia chống lưng, tôi không dễ động vào hắn, thật ức hiếp người quá đáng. Chuyện này chờ tôi qua xử lý, ông cứ án binh bất động đi. Chuyển cảnh sáng sớm ngày hôm sau, Tuyết Vũ Vương mình thức dậy. Lục Phong, sao hôm nay anh lại mặc đồ Tây? Tuyết Vũ, em biết chỗ nào có phòng rộng không, kiểu biệt thự nhỏ ấy? Hả? Nhà rộng, phòng trong nhà mình cũng rất ổn mà. Tuyết Vũ nghiêm túc nói, phòng ở không phải cứ to là tốt đâu, nên xem cả hướng nhà, ánh sáng, độ phù hợp, cả hàng xóm xung quanh nữa. Phục Phong ôm Tuyết Vũ, không phải anh mua, bạn anh muốn mua nhà ở Giang Bắc, em có biết chỗ nào tốt giới thiệu không? Khu đế cảnh của Giang Bắc, Lâm Giang ở đó được xanh hóa, cơ sở hạ tầng cũng rất ổn, giá nhà thì hơi cao. Lục Phong hôn lên tóc Tuyết Vũ, được, anh nhớ rồi. Sao? Sao anh lại tự nhiên hôn? Tuyết Vũ nắm tay Lục Phong, đừng nói anh tự mình mua nhà. Lục Phong xoa đầu Tuyết Vũ, tạm thời thì chưa đâu, anh muốn cùng em xây một căn nhà của chúng mình, 3 người cùng sống bên nhau. Là 3 người sao? Phải rồi, anh có việc mà, mau đi làm đi. Nói gì đâu xấu hổ thế. Chuyển cảnh đến bên ngoài tòa nhà của bất động sản Phong Vũ, chi nhánh Giang Bắc, có một đám đông biểu tình. Hô hào, bất động sản Phong Vũ ăn chặn tiền công, lương tâm bị cho ăn rồi, trả lại tiền xương máu của chúng tôi đây. Người phụ trách Lục Hoè An nói, mọi người bình tĩnh nào, ai nói chúng tôi không phát tiền. Tiền mà đã đồng ý với mọi người, sẽ không thiếu một xu. Có người hỏi, rốt cuộc bao giờ mới phát vậy? Bây giờ tài khoản công ty đang thâm hụt, cần phải rà soát lại, bao giờ soát xong sẽ phát ngay. Có người nói, lại phải chờ sao? Anh nói như này nhiều lần lắm rồi, chúng tôi không thể tin được. Lục Hoè An quay đi, những gì muốn nói tôi đã nấu cả rồi. Một người công nhân ôm lấy chân Lục An lại, mẹ tôi bị bệnh, cần làm phẫu thuật gấp. Đây là tiền cứu mạng người đấy, xin anh phát tiền cho tôi, xin anh đấy. Chúng tôi làm công việc chân tay, chờ phát lương để nuôi cả nhà, các anh ăn chặn là đang lấy mạng chúng tôi rồi. Lục An đạp tên công nhân ra, nói sẽ phát là sẽ phát, đừng có mà đòi hỏi. Không phát tiền chính là không phát tiền, mẹ chết em chết thì cũng không liên quan đến tôi. Vì mạng sống của mẹ tôi liều mạng với các người. Mọi người tiến lên. Lục An hốt hoảng, lũ dân đen mấy người, bây giờ quay lại làm việc ngay lập tức, nếu không thì một xu tiền cũng không có. Tôi muốn gặp cấp trên của anh, phát tiền, các anh phải phát tiền cho chúng tôi. Lục An núp sau lưng bảo vệ nói, đuổi bọn họ đi cho tôi. Một cậu nhân viên nói, nhưng mà, chỉ sợ kinh động đến cấp trên của bất động sản Phong Vũ. Lục An cười lớn, cấp trên, tôi chính là cấp trên của bất động sản Phong Vũ. Đồ khốn nạn, lương tâm anh ở đâu? Nếu các người dám đánh tôi, thì chính là đối địch với bất động sản Phong Vũ. Lục An cười chỉ tay về phía công nhân nói, bây giờ, tôi chính là đầu não của bất động sản Phong Vũ, tôi chính là đại diện của bất động sản Phong Vũ. Ồ, anh đại diện cho bất động sản Phong Vũ. Thế anh đặt tôi ở vị trí nào rồi? Mày là ai? Lục An túm cổ áo Lục Phong, thằng danh này mày là ai, dám nói chuyện với tao thế? Tao là người phụ trách, được bên trên phái xuống khu Giang Bắc này đấy. Đám vệ sĩ kéo Lục An ra, anh dám động vào anh ta, anh có biết anh ta là ai không? Các người bỏ tôi ra. Chẳng phải là một kẻ đến quấy rối sao, chỗ này vẫn luôn do tôi quản lý đấy. Khiến cho hắn không thể động đậy, tôi có việc muốn hỏi cho rõ. Yên tâm, Phong thiếu gia, cậu cứ thoải mái đi. Tôi là người tới phụ trách giải quyết vấn đề, các anh có nhu cầu gì thì có thể nói với tôi. Một người công nhân bay vào đấm Lục Phong nói, giải quyết vấn đề, mày trả tiền cho bọn tao đi, không phát tiền thì bọn tao chờ đến chết à? Lưu Vạn Quán bảo người giữa thanh niên kia lại, Phong thiếu gia cậu có sao không? Tôi không sao. Bây giờ có thể nói cho tôi các anh đang gặp phải vấn đề gì không? Tôi có thể giải quyết, tôi nói được làm được. Tôi chỉ trông chờ tiền công về tay thôi, có thể về trị bệnh cứu mạng người. Chỉ tay về phía Lục An, nhưng hắn ăn bớt tiền công chúng tôi, 6 tháng rồi. 6 tháng không có tiền, hắn muốn hại chết chúng tôi. Lục An cười, là tôi ăn chặn đấy, các người làm gì được nào? Được, tôi biết rồi. Làm sao, mày muốn ra tay với tao sao? Tao là người của tổng bộ Lục gia, đánh tao là đắc tội với tổng bộ. Lục Phong liền đấm vào mặt Lục An. Một đấm này, là đánh mày sao lãng công việc, biển thủ tiền công xương máu của công nhân. Lục An ôm mặt, mày, là một thằng phế vật, đừng ỷ có Lưu Vạn Quán đến mày có thể làm thế này, cho mày biết vua chỗ này là tao. Còn cú này, là đánh mày làm dơ bẩn tổng bộ Lục gia, với bẩn bất động sản Phong Vũ. Tao sẽ báo lên tổng bộ Lục gia, mày cứ chờ đó. Một đá này, là để mày biết, nói dối, miệt thị sinh mạng tài sản của công nhân, mưu hại bọn họ sẽ có kết cục như thế nào. Hôm nay, Lục Phong tôi sẽ phát tiền lương tận tay cho các vị. Lục Phong hỏi, tình hình cụ thể việc phát tiền lương cho công nhân như nào? Tình hình không khả quan lắm, quỹ tiền đang ở mức thấp. Lục Phong nhìn về phía Lục An, làm cho hắn tỉnh lại cho tôi.
Vệ sĩ tạt nước vào Lục An, nói, tiền công của bọn họ đâu? Tiền công nào, tôi không biết gì hết cả, vốn là tiền công không hề được phát xuống. Nhìn vào mắt tôi, nhắc lại lần nữa xem. Lục An nghĩ, nếu mình không nói thật thì có thể sẽ chết, sao mắt anh ta trông đáng sợ quá. Lục An tay ôm đầu, tôi đem đi đánh bạc, kết quả thu sạch. Đám công nhân nghe thấy vậy đều không bình tĩnh được, chết đi, đồ cặn bã. Đó là tiền của chúng tôi mà, chúng tôi vất vả kiếm tiền, để cho hắn đánh bạc sao? Mọi người yên tâm, tôi nhất định sẽ cho mọi người một sự giải thích. Nhưng chuyện của người phụ trách, tôi cần được biết rõ. Cậu nhân viên nói, quy định của bất động sản Phong Vũ, có việc cải thiện chất lượng bữa ăn công nhân, quỹ này cũng mức thấp, tiêu chuẩn bữa ăn cần đảm bảo dinh dưỡng. Một người công nhân nói, cải thiện bữa ăn cái gì? Chúng tôi đều phải ăn đồ ăn rẻ tiền khó nuốt. Lưu Vạn Quán cho người mang đồ ăn của công nhân ra. Mùi thật khó ngửi, đây là thứ mà Lục An cho công nhân ăn sao? Gần giống như là nước tiểu, không thể nuốt nổi mà. Công nhân đâu cần ăn ngon, đồ ăn nó đều sắp xếp theo tính chất công việc và đẳng cấp của họ để quyết mà. Tôi giúp tiết kiệm chi phí cho công ty, không sai mà. Mang cơm canh ra đây, đưa cho Lục An ăn đi. Thấy thức ăn Lục An liền sợ hãi cả người run rẩy. Mày cho công nhân ăn thứ này, sao mày không dám ăn, mày thì cao quý hơn bọn họ sao? Hay là, mày muốn tao đút cho mày ăn? Được rồi, tôi ăn. Lục An vừa ăn liền nôn ra. Lưu Vạn Quán cầm vali lên và nói, bên trong là tiền lương của mọi người, xếp hàng đi, mọi người đều sẽ nhận được tiền. Công nhân nghe thấy vậy liền vỗ tay, anh Lục đây hóa ra đúng là ra mặt cho chúng tôi. Thật đúng là người tốt, tiền cũng coi như đã được phát, bệnh của mẹ tôi được cứu rồi. Một người công nhân đứng cạnh nói, đừng có vui mừng quá sớm, chỉ tay về Lưu Vạn Quán, chỗ tiền mặt kia làm sao đủ trả tiền lương cho bao nhiêu người chúng tôi chứ? Đúng thế, chỗ tiền kia sao đủ phát, các người lừa trẻ con đây à? Lục Phong vui vẻ nói, mọi người đừng vội, tiền mặt vẫn đang đi rút tiếp từ ngân hàng về. Tử Hàm từ xa đã vẫy tay với Lục Phong, anh Phong, em đã sai người theo lệnh của anh đi rút tiền từ ngân hàng về rồi. Các vị, chỗ tiền này đã đủ chưa? Đủ rồi, anh đúng là người biết làm ăn, chúng tôi tin anh. Nhân viên bảo, tôi sẽ đọc tên, đến tên ai thì qua ký tên lĩnh tiền về. Người đầu tiên, Lưu Xuân Anh. Tử Hàm, lần này đã làm phiền em rồi. Nói gì thế, anh Lục Phong cần gì phải khách sáo với em như vậy, xa cách lắm. Lúc nhỏ anh bảo vệ em, bây giờ em giúp anh, cũng là việc nên làm mà. Đây là kẹo mút vị mới, ngon lắm, nhớ cho chị Tuyết Vũ một chiếc nhé. Lục Phong nhéo má Tử Hàm, ăn kẹo ít thôi, sâu răng thì đừng có kêu đau đấy nhé. Em biết rồi mà. Anh Lục Phong, em còn phải đi tham gia party với bạn học, em đi trước nhé. Chị Tuyết Vũ hứng thú với nhà ở khu Đế Cảnh, em gửi thông tin vào hộp thư của anh rồi. Nhớ phải có quà cho em đó. Khu nhà ở Đế Cảnh, bây giờ còn đang chờ xây dựng xong ư, có vẻ khác với bây giờ nhỉ. Lão Lưu, ông phụ trách tiếp việc phát tiền lương, tôi có việc qua khu Đế Cảnh đã. Vâng, Phong thiếu gia. Đợi phát tiền lương công nhân xong, lão nô sẽ giúp cậu hoàn thành việc mua nhà. Không, căn nhà này phải do đích thân tôi đi xem. Những thứ lúc trước Tuyết Vũ nhắc đến, tôi đã nhớ cả rồi, tôi đi trước đây. Lão Lưu nghĩ, Phong thiếu gia quá để ý cô Tuyết Vũ, chỉ sợ không phải là điều có lợi gì. Vừa đi mấy bước thì điện thoại Lục Phong có tin nhắn. Mỡ ra xem thì thấy Tử Hàm nhắn tin bảo, thế lực của Lục gia ở Giang Bắc tương đối yếu, anh đừng có bộc lộ thân phận, nguy hiểm lắm. Đúng là Lục gia vẫn không yên tâm mình. Lục Phong nhắn trả lời Tử Hàm, anh biết rồi, anh sẽ có chừng mực. Chuyển cảnh đến tòa nhà giao bán nhà đất tại Đế Cảnh. Lục Phong vừa bước vào cửa, cô nhân viên thấy liền nói, hoan nghênh quý khách. Anh đợi đã. Cô nhân viên nghĩ, tên này ăn mặc nhà quê quá, đúng là xuống cấp. Đừng nói vừa đi bốc vác từ công trường về nhé, vừa bẩn vừa hôi. Xin hỏi, chỗ này có nhà vệ sinh không? Nhà vệ sinh ở đâu? Tôi muốn đi vệ sinh. Cô nhân viên cười gượng, thưa anh, nhà vệ sinh ở bên tay phải. Ồ, cảm ơn nhé. Mấy cô nhân viên kia nói, vội vã cướp khách, lại cướp được một tên nông dân, không thấy bẩn à? Vừa vào đã hỏi nhà vệ sinh ở đâu? Tố chất kém quá. Sao lại nhìn ngoại hình người ta thế? Biết đâu khách hàng chỉ là thích ăn mặc khiêm tốn thế thôi. Vâng, khách có tiền đều thích điểm này ở cô nhỉ, cô đang kiếm người mua hay đang làm sale vậy? Cô có ý gì? Ấy, tôi đang nói đùa ấy mà, đừng nghiêm túc thế chứ. Nói cậu đó, nhìn cái gì mà nhìn? Hả? Đang nói tôi sao? Chưa thấy gái đẹp bao giờ à? Cậu! Lục Phong quay đi và nghĩ, vậy mà đẹp cái gì thua xa Tuyết Vũ mấy con phố, ở đâu mà có tự tin nói mình đẹp thế, thêm một chuyện chi bằng bớt một chuyện. Công nhân ở đâu ra đấy? Không ngờ cũng được cho vào. Công nhân cũng là người, xin cô học cách tôn trọng, nói chuyện chú ý một chút. Ồ, làm công việc hạ đẳng nhất không cần đầu óc gì, mà còn thấy bản thân đỉnh lắm hả? Công việc không có đắt rẻ, công nhân dựa vào hai bàn tay mình xây nhà để kiếm tiền, dựa vào lao động để gặt lấy thành quả, tôi không cảm thấy có vấn đề gì.
Nếu không có chúng tôi mua nhà, thì công nhân các cậu xây nhà cho ai ở? Nói trắng ra, không có tôi bỏ tiền ra mua nhà thì cậu sẽ thất nghiệp. Lục Phong đắc ý, có những lúc, chị bỏ tiền ra cũng chưa chắc mua được. Tôi có đầy tiền, muốn gì có nấy. Dù sao thì một con quỷ nghèo như cậu cả đời này cũng không hiểu được đâu. Tên nghèo thất bại, chỉ biết nhìn trộm thôi, tôi móc mắt cậu ra bây giờ. Lục Phong không thèm để ý đi vào nhà vệ sinh. Đúng thật là phiền phức. Có một cậu nhân viên bước vào Lục Phong hỏi, anh là Soler ở đây à? Vâng, tôi là thực tập. Người anh chờ lát nữa cố gắng về sớm đi, đồng nghiệp của tôi, bọn họ thấy anh ăn mặc không đàng hoàng, có thể sẽ làm khó anh đó. Không sao, phiền cậu dẫn tôi đi xem khu biệt thự đế cảnh nhé. Vừa hay tôi cũng định mua một căn. Tôi không nghĩ anh lại thật sự tới mua nhà đâu. Bình thường lúc ra đường tôi thích ăn mặc bình dân hơn, có thể gây ra chút ít hiểu lầm. Chính là hắn, em vừa từ nhà vệ sinh ra, chính là tên công nhân này nhìn lén em, thật ghê tởm. Không có tiền thì thôi đi, còn dám nhìn trộm bạn gái tao, quá bỉ ổi. Túm cổ áo anh nhân viên, tòa nhà giao bán của các cậu là trạm tái chế rác thải đấy à? Sao người như này mà cũng được là khách mà đưa vào, mau đuổi tên nông dân này ra khỏi chỗ này cho tôi. Chính là hắn đã nhìn lén em ở nhà vệ sinh. Bất động sản các anh làm ăn kiểu gì vậy? Cho loại nông dân hôi thối này vào đây bừa bãi như thế. Một cô nhân viên nhìn thấy nghĩ, anh Sử này là khách hàng quan trọng, tuyệt đối không thể làm mất khách. Anh Sử, anh đừng tức giận, cho loại người không sạch sẽ này vào đây là sơ sót của chúng tôi. Tới đây mua nhà có ai không có hàng ngàn tỷ, cho loại ăn mày này vào là đang hạ thấp đẳng cấp chúng tôi đúng không? Cái loại người như hắn còn quấy rối bạn gái tôi nữa, các cô mau đuổi hắn ra ngoài cho tôi ngay lập tức, bằng không thì chỗ các cô không xong với tôi đâu. Nếu chúng tôi cùng xem nhà với loại người này, có khác gì xuống công trường xem nhà. Đúng vậy, hắn có thân phận gì, dựa vào cái gì mà có thể ở đây cùng một tòa nhà với chúng tôi? Cô nhân viên nói, mời anh ra ngoài. Sao tôi phải đi ra vậy? Anh còn muốn quấy rối sao? Tôi sẽ gọi bảo vệ tới đuổi anh ra đấy. Đã bảo đi rồi mà còn mặt dày không chịu, thật đúng là phẩm chất kém. Tôi cũng là khách, tôi chẳng có lý do gì để đi cả. Quá nực cười, mày cũng là khách, nói chuyện với mày thôi còn khiến tao thấy mất giá. Hôm nay, các cô không đuổi hắn đi, thì đừng có mong tôi mua nhà nữa. Xin lỗi, anh đừng giận, bây giờ tôi sẽ xử lý. Cậu nhân viên đứng trước bảo vệ Lục Phong, các người làm sao thế? Vào đây đều là khách, làm gì có chuyện vô duyên vô cớ đuổi người. Một tên thực tập như cậu, chả biết cái gì còn lắm mồm sao. Cảm ơn cậu đã nói giúp tôi, nhưng mà cậu không thể mất việc được. Nhưng bọn họ không đúng, sao bọn họ có thể ức hiếp người khác vậy được? Cậu có tin tôi không? Đương nhiên rồi, tôi cảm thấy anh là người tốt. Vậy tiếp theo cứ nghe lời tôi. Phải rồi anh Sử, gần đây công việc làm ăn nhà họ Sử không quá khởi sắc nhỉ? Tôi vừa hỏi seller căn biệt thự này khoảng 100 tỷ đấy. Việc làm ăn của nhà tao liên quan gì đến mày? Cậu nhân viên xem hồ sơ nói, biệt thự khu đế cảnh, chọn gói 100 tỷ, tiền cọc 15 tỷ. Sao thế anh yêu, không khỏe sao? Chắc tôi chọn trả góp. Xin lỗi, trả trước cần thanh toán đầy đủ, không thể trả góp. Khoảng tiền cọc 15 tỷ, chúng ta không trả nổi sao? Em đang hút lá đu đủ sao? Đấy là 15 tỷ đấy, nói trả là trả ư. Công ty anh một ngày thu trên ngàn tỷ, 15 tỷ thì sao? Em có hiểu lưu chuyển dòng tiền không? Nói chung, bây giờ trong tài khoản anh có khoảng 8 tỷ dùng được luôn thôi. Gì mà 8 tỷ, bạn học em mới mua nhà chỗ này, em còn muốn anh mua được căn nhà hơn hẳn cô ta cơ. Để anh nghĩ cách gom nốt 7 tỷ còn lại. Dựa vào mối quan hệ giữa anh với bên ngân hàng thì sẽ cho anh vay 7 tỷ ngay, cũng chỉ cần anh nói một câu thôi ấy mà. Anh yêu, xe của anh cũng gần 1 tỷ rồi, 6 tỷ còn lại chẳng lẽ gom không nổi. Hai vị quyết định xong có thể báo với tôi. Công việc làm ăn của anh yêu nhà tôi có chút chuyện, bàn xong rồi nói tiếp, cậu gấp gáp cái gì? Vâng được ạ. Cậu nhân viên nói với Lục Phong, hai vị này đúng là kỳ lạ, sao nhắc tới tiền cọc trước là bắt đầu ấp úng vậy? Chắc là, đột nhiên đổi ý không muốn mua nữa chăng? Anh Sử, dựa vào sự giúp sức điều tra những người có liên quan cho thấy, từ năm ngoái công ty anh bắt đầu thâm hụt về tài chính. Dựa vào đánh giá tín dụng thấp, anh lại liên tiếp chưa trả khoản nợ quá hạn, tôi không thể thông qua khoản vay của anh được. Cái gì? Các anh dựa vào cái gì mà không cho tôi vay tiếp, tôi chỉ có mấy lần chưa trả, anh cũng biết tôi và ngân hàng các anh quan hệ bao lâu nay tốt cỡ nào mà. Xin lỗi, hai vị có tính còn mua nữa không? Tôi không muốn mua ở chỗ của cậu. Khoản cọc trước căn nhà này tôi trả 8 tỷ, cô có thể giữ lại cho tôi không? Xin lỗi, ở đây chúng tôi nhận cọc đủ. Nếu anh thật sự không trả nổi khoản cọc trước, vậy mời anh bao giờ đủ tiền thì quay lại mua. Các cô ức hiếp người quá đáng. Một tên quỷ nghèo, còn dám giả vờ giàu có. Há, coi như không dựa vào tên kia, tôi cũng mua được nhà. Các cô không phục vụ anh Sử, chẳng lẽ lại hy vọng một tên cả người toàn mùi vệ sinh này mua nhà? Lục Phong mặc vui vẻ, xin lỗi. Cô nhân viên nhìn về Lục Phong nói,
Mời anh đi cho, chỗ này không phải nơi anh nên ở. Cô thật sự không đón tiếp tôi. Tôi chỉ tiếp khách đến mua nhà, anh không phải tầm cỡ đó, lấy gì mà tự tin được vậy? Biệt thự 100 tỷ đúng không? Cậu cầm luôn hợp đồng ra đây, tôi sẽ thanh toán toàn bộ. Hả? Trời ạ, đây là đơn đầu tiên trong sự nghiệp của tôi đấy, cảm ơn anh. Không có gì, chỉ là tôi muốn mua một căn nhà mà tôi thích thôi. Vừa nãy đều là lỗi của tôi. Xin lỗi, tôi xin lỗi anh xem có thể ký hợp đồng với tôi không? Đơn này chỉ tính cậu hoàn thành thôi, tiếp theo đi xem nhà tôi cũng sẽ chỉ định cậu. Cô nhân viên đứng không vững sụp xuống. Sao anh ta lại thật sự có tiền chứ, mình lại không phát hiện sớm hơn. Biệt thự 100 tỷ, nói miệng thì là mua, nhưng đâu chắc sẽ là mua thật. Cậu nhân viên nghĩ, anh Lục có khi nào vì ra mặt cho mình, mà cố ý nói muốn mua nhà không nhỉ? Anh Lục, anh có cần cân nhắc lại không? Không cần, Lục Phong lấy tấm thẻ ra, bảo cậu nhân viên thanh toán một lần luôn, phiền cậu giúp tôi quẹt thẻ nhé. Cậu nhân viên cầm tấm thẻ trên tay nói, tôi sẽ quẹt thẻ giúp anh, cầm thẻ đưa vào máy thì máy báo, tài khoản của quý khách không đủ. Hai cô nhân viên bên cạnh cười, tôi nói gì ấy nhỉ? Có một số người không có tiền mua nhà mà. Đúng vậy, may mà tôi không tiếp. Cậu nhân viên cần thẻ trả lại cho Lục Phong. Chắc là thẻ đã bị người trong gia tộc đóng băng rồi. Lục Phong nghĩ, đóng băng thẻ của mình, mấy lão già đó không ngờ lại làm vậy với mình. Muốn kiểm soát tôi, không đơn giản vậy đâu. Tự cho mình là phú nhị đại à? Đóng băng thẻ, không có tiền thì là không có tiền, kiếm cớ làm gì? Chỉ là một đơn nhà thôi mà, các chị đừng có mà quá đáng quá. Cô nhân viên vỗ vai cậu nhân viên với giọng mỉa mai nói, vâng, cậu làm người tốt hết cỡ rồi đấy. Nhưng công việc của chúng ta là bán được nhà mà. Seller không bán nổi nhà thì có phải là vô dụng không? À, tôi không nói cậu đâu. Anh Lục, hôm nay tiếp đón không chu đáo, anh về trước đi. Phải đấy, chúng tôi không tiếp loại khách số dư không đủ không mua nhà thì mời biến. Quản lý khu nhà đế cảnh của các cô có phải là cảnh trung tề không? Đúng thì sao? Gọi quản lý của các cô lại đây. Quản lý có tới, thì căn biệt thự 100 tỷ đó cũng không tặng miễn phí cho anh đâu. Nghe nói có người tìm thì quản lý xuống hỏi, vị này là... Lục Phong vỗ vai quản lý nói, anh biết Lục Tử Hàm chứ? À, là người quen của cô Tử Hàm, anh muốn mua nhà như thế nào? Nếu quỹ tiền của anh chuyển không tiện thì tôi sẽ trả trước giúp anh. Cái gì? Quản lý trả trước thay khách hàng ư? Em chưa từng nghe đến luôn. Không cần, tôi nói rồi, có thể trả toàn bộ căn biệt thự này. Tiền chắc giờ này cũng đã chuyển tới tài khoản công ty đế cảnh của các anh rồi đấy. Cậu nhân viên nhìn vào máy tính, thì thấy đã nhận được 100 tỷ. Lục Phong cầm bản hợp đồng lên ký nói, đơn này tính cho cậu nhân viên này nhé. Cậu nhân viên vui vẻ cảm ơn. Quản lý, người này rốt cuộc có thân phận gì? Hỏi cái gì mà hỏi? Mau đi làm việc đi, biết nhiều thì dễ chết đấy, biết chưa? Chuyển cảnh Lục Phong đi tới chỗ xem biệt thự, Tử Hàm gọi nói, anh Lục Phong, 100 tỷ này là tiền tiết kiệm của em cho anh mượn cả, anh trả lại nhớ phải cộng thêm tiền lãi nữa đó. Được rồi, cảm ơn em nhé. Lục Phong ngó qua căn biệt thự, hình như căn biệt thự này có vẻ hơi mắc, nhiều chỗ có vấn đề. Quản lý đi tới vẫy tay chào Lục Phong, anh Lục, tôi tới dẫn anh đi xem nhà. Seller thực tập lúc trước đâu? Cậu ta ấy à, đi làm công việc khác rồi, dù sao phải siêng năng chứ. Anh là đơn đầu tiên cậu ta kiếm được, lần giao dịch này đã cổ vũ cho cậu ta rất lớn đấy. Vậy phiền quản lý dẫn tôi đi xem nhà vậy. Anh Lục, căn nhà 100 tỷ này đẹp lắm, vị trí này, hướng nhà, đón ánh sáng đều rất tốt. Còn có sân vườn riêng, dùng làm nơi nghỉ ngơi mỗi ngày đều rất thoáng đãng. Nếu có nuôi thú cưng cũng có thảm cỏ để chơi đùa. Căn biệt thự này có 2 tầng, do kiến trúc sư nổi tiếng thế giới thiết kế, sang trọng cao cấp. Lục Phong chạm vào tường thì nói, sơn của tường dùng là hàng giá rẻ, mùi hơi nặng. Vết nứt dài hẳn 10 cm kia, nguy cơ mất an toàn tối đa. Mặt quản lý khó coi nói, chuyện này, điều là hiểu làm cả, anh không ngại thì xem tiếp. Thiết kế cầu thang như thế này, ngược lại khiến không gian tầng 2 biệt thự có vẻ nhỏ hẹp, không phải tự tay nhà thiết kế nổi tiếng thế giới. Anh theo tôi qua đây. Cỏ này cũng xấu, vì do lâu ngày không được chăm sóc. Biệt thự này lưng hướng nam mặt hướng bắc, đón nắng kém lại nằm ở rìa khu biệt thự. Thế này mà anh nói là vị trí tốt, cái giá 100 tỷ có bao nhiêu là phần thổi phồng. Anh Lục, trong làm ăn buôn bán đều giới thiệu nhà cửa như vậy cả, anh đừng xét nét quá. Anh đang nói là seller nào cũng lừa đảo nhưng anh phải không? Hoặc nói là, anh cũng lừa Lục Tử Hàm như thế này. Anh Lục, tiền nhà của anh tôi sẽ hoàn lại. Xin anh bỏ qua cho tôi, đừng kinh động đến cô Tử Hàm. Có thể, giữ lại căn biệt thự ở giữa khu kia cho tôi không? Không được, căn đó không bán. Không bán, hay đấy, có lý do gì? Quản lý ấp úng trả lời, tóm lại là không bán. Với cả anh có tiền đi chăng nữa cũng không mua được căn hộ ở trung tâm đó. Căn biệt thự mà anh nhắm đến, có giá cả nghìn tỷ. Thôi, tôi về trước đây. Chuyển cảnh đến nhà Tuyết Vũ, mẹ Tuyết Vũ nói,
Còn cứ trường kỳ nằm chung với Tuyết Mạn như này sao, không ổn lắm. Còn với em gái ngủ chung thì có gì không ổn. Chẳng may thằng danh Lục Phong kia mơ màng, lên giường ôm nhầm người thì sao? Đừng nói nữa, da gà con nổi hết lên rồi đây, gớm chết đi được. Tuyết Vũ, con gái của chị hai con kết hôn, người yêu nó không do dự gì tặng nó một căn nhà, con cũng không thể mất mặt mãi vậy được. Nhà mình đang rất ổn mà, cũng đâu quá cần nhà mới đâu. Mẹ không quan tâm, tóm lại Lục Phong nên mua nhà, để con và cả nhà ta phải thiệt thòi. Thằng Lục Phong đó đúng chẳng là cái thá gì. Bây giờ nhà cửa đắt như vậy, sao Lục Phong mua nổi? Lục Phong vừa mở cửa bước vào, con về rồi đây. Về đúng lúc lắm, Lục Phong anh nghe rõ cho tôi, anh quen biết với nhiều người lắm tiền. Cho dù anh đi cướp ngân hàng cũng phải mua nhà cho tôi, con gái tôi không thể không có nhà. Tên trên giấy tờ nhà chỉ được với tên con gái tôi. Mẹ, chuyện mua nhà không gấp, mẹ đừng nói anh ấy. Lục Phong nói quen biết mấy người có tiền, vốn cho rằng có thể tìm cho nó một con đường kiếm tiền, kết quả chẳng được tích sự gì. Kết quả thì hay rồi, quen biết bao nhiêu người giàu có thì có ích gì. Mua cái nhà mới cho Tuyết Vũ cũng không nổi, phế vật. Cầm cốc nước tạt vào Lục Phong, đời này, cả đời này của anh, cũng không mua nổi nhà cho con gái tôi. Đừng nói nữa, Lục Phong chẳng phải luôn thế này sao? Thằng ăn hại không biết làm ra tiền, khiến Tuyết Vũ nhà chúng ta phải chịu bao nhiêu khổ. Sớm biết nhưng vậy đã ly hôn, không để cho loại sâu mọt như anh bá chiếm con gái tôi. Tuyết Vũ thấy Lục Phong bị mẹ mắng như thế rất đau lòng nói, Lục Phong, anh ra ngoài vứt rác giúp em. Được rồi, anh sẽ đi. Anh mới chính là rác rưởi, ra khỏi nhà rồi thì đừng quay lại nữa, làm dơ bẩn kỳ gia chúng tôi. Lục Phong này, sao không có cái khí thế như lúc cứu mình nhỉ? Anh ta cứu mình, vậy lần này bản cô nương cứu lại anh ta vậy. Mẹ đừng giận nữa, ít nhất thì Lục Phong cũng không phải người hư hỏng mà, con thấy anh ta cũng rất dũng cảm đấy. Tuyết Mạn nháy mắt với Tuyết Vũ. Phải đấy ạ, lúc trước Lục Phong đã bảo vệ Tuyết Mạn ở quán bar, còn đuổi thẳng cổ mấy tên côn đồ gây sự cơ. Mẹ đừng giận nữa. Coi như Lục Phong là người như vậy, nhưng vô tích sự vẫn là vô tích sự. Là con rể họ Kỷ, sao lại không mua nổi nhà? Đừng nói nữa, mau làm cơm thôi, bà nấu, tôi giúp bà một tay nhé. Ông chỉ biết ăn ăn, tôi đi nấu cơm ngay đây. Tuyết Mạn, cảm ơn em đã giúp cho anh Lục Phong. Chỉ là em không muốn nợ ân tình của anh ta. Chị hai, nói thật lòng, em vẫn đề nghị chị đi bước nữa. Bỗng có tiếng gõ cửa, Tuyết Vũ hỏi ai đó. Chuyển cảnh đến chỗ Lục Phong đang vứt rác. Kỳ lạ, mình bị dị ứng với rác à? Lại gặp nhau, là Lục Phong đúng không? Lục Phong nhớ lại là tên sử gì đó, tranh mua biệt thự với mình mấy hôm trước. Tìm tôi có chuyện gì vậy? Lên cho tao. Tuyết Vũ đang còn đợi mình, phải đánh nhanh thắng nhanh thôi. Cả đám người quỳ xuống, anh Lục, lúc trước đã mạo phạm anh. Xin lỗi anh Lục, tôi có chuyện cần anh giúp. Anh Lục, có thể đưa tôi căn biệt thự 100 tỷ đó không? Căn nhà này, căn nhà đó rất quan trọng với tôi. Thực chất do công ty tôi hoạch định mục tiêu không tốt, kinh doanh cũng kém. Cuối cùng bạn gái tôi vì tôi lừa dối cô ấy nên muốn chia tay. Nhưng dự án mới của công ty tôi đang có khởi sắc, khoản tiền cọc 15 tỷ cũng đã gom đủ. Có ấy đã từng nói, nếu tôi mua nhà thì sẽ kết hôn với tôi không thể mất cô ấy được. Căn biệt thự 100 tỷ đó cơ sở hạ tầng có vấn đề, vị trí cũng không tốt, anh thật sự muốn mua. Vâng, nhưng mà trước mắt tôi chỉ có thể trả được 15 tỷ, biệt thự khu đế cảnh cũng rất nổi tiếng mà. Bất động sản Phong Vũ gần đây cũng đang xây dựng một khu biệt thự mới, anh có muốn cân nhắc thử không? Chuyện cảnh đến văn phòng bán hàng đế cảnh. Quản lý mắng cậu nhân viên, đơn to 100 tỷ mất rồi, thật đúng là vô dụng. Lúc trước, anh Lục Phong quẹt thẻ thanh toán toàn bộ tiền nhà, cũng tính là thành quả nỗ lực của tôi chứ. Năng lực không có, còn dám xảo biện, cậu không cần tiếp tục thực tập nữa, bây giờ đi ngay cho tôi. Đi thì đi, tôi không thèm làm nữa. Thanh niên bây giờ, đúng là không chịu được khổ, bản lĩnh không có, chỉ có tính khí là không nhỏ. Cô nhân viên đi tới an ủi quản lý, anh đừng giận nữa. Cậu nhân viên chạy ra ngoài tủi thân khóc, chẳng làm gì được còn đổ lên đầu mình chứ, rõ ràng là do bọn họ. Alo, tôi là Lục Phong, bạn của tôi muốn mua nhà, muốn cậu hoàn thành các thủ tục kế tiếp. Xin lỗi nhé anh Phong, tôi bây giờ mất việc rồi, không bán nhà nữa. Vừa hay, ngày mai cậu ứng tuyển vào bất động sản Phong Vũ được không? Thuận tiện giới thiệu cho anh Sử, khu biệt thự mới của bất động sản Phong Vũ, đơn này sẽ tính cho cậu hoa hồng. Cảm ơn anh Phong, tôi nhất định sẽ làm tốt. Chuyển cảnh về nhà Tuyết Vũ, mở cửa ra thì thấy dì hai. Tuyết Vũ đấy à, lâu rồi không gặp nhỉ. Mẹ Tuyết Vũ từ phía bếp nói, chị hai, cả nhà chị sao lại rảnh rỗi tới đây? Chẳng phải do con gái chúng tôi tìm được chàng rể, sắp kết hôn rồi. Vậy chúc mừng nhé. Tôi phải nhanh chóng đến gửi thiệp mời cho em gái ngay. Ấy chết, sao nhẫn lại bị rơi ra thế này? Dì hai, nhẫn không bị rơi hỏng, cháu nhặt lên giúp dì đây ạ. Cảm ơn cháu, đây là quà gặp mặt con rể dì tặng cho đấy. Rất tinh xảo đúng không, không thể bị rơi hỏng được.
Phải rồi, đứa con rể này, còn mua một căn biệt thự khu đế cảnh cho con gái tôi đấy. Hôm nào tôi mời mọi người tới xem nhà mới. Mẹ Tuyết Vũ lúng túng, được thôi, lần sau nhé. Hồi Tuyết Vũ kết hôn, đừng nói đến nhà, ngay cả sính lễ cũng chẳng có, thật là xấu hổ. Nếu là tôi nhất định sẽ không gả con gái cho loại phế vật không mua nổi được căn nhà như vậy. Ấy, Tuyết Vũ chắc hẳn cháu là, kiểu con gái dũng cảm kết hôn vì tình yêu nhỉ. Không giống chân chân nhà gì, ngoan ngoãn nghe lời, tư văn nho nhã. Sao dì lại ăn nói như thế, chị gái cháu lừa mấy người, chọc mấy người à? Tuyết Vũ níu tay Tuyết Mạn lại nói, bỏ đi, bỏ đi. Lục Phong mở cửa, thì thấy nhà có khách. Thu Vân, hôm nay cô gọi công nhân vệ sinh đến dọn nhà à? Sao ăn mặc toành toàng thế kia, ngay cả dụng cụ vệ sinh cũng không mang. Cháu, vừa ra ngoài đổ rác. Tuyết Mạn chạy lại bịt miệng Lục Phong, ấy Lục Phong anh đừng nói. Thầm nghĩ, tên Lục Phong đại ngốc này, không sợ mất mặt sao? Tuyết Vũ nắm tay Lục Phong, dì hai, dì lâu rồi không tới, anh ấy là chồng cháu, Lục Phong. Dì hai cười, xem trí nhớ của dì này, nhầm Lục Phong thành công nhân vệ sinh. Vừa nãy Lục Phong ra ngoài có việc, chị bảo anh ấy thuận tiện vứt rác luôn. Anh rể ở nhà ăn mặc tùy tiện chút không được sao? Không sao, tôi ở nhà cũng ăn mặc tùy tiện mà. Quần áo mặc bừa thì không sao, con gái gả đi cho con rể mà không mua được nhà, thì không thể mặc bừa được. Cô xem, đây là con rể tôi mua đấy, biệt thự khu đế cảnh. Gương mặt đắc ý nói, thật ra cũng không lớn lắm, cũng chỉ gấp mấy chục lần căn nhà này thôi. Hợp đồng mua nhà, đưa tôi xem nào, khu đế cảnh không phải ai muốn mua cũng được đâu. Ấy, Thu Vân, thứ này cô không thể tùy tiện chạm vào đâu, làm hỏng thì cô có đền nổi không? Chị ức hiếp người quá đáng. Thấy mẹ mệt, Tuyết Vũ và Tuyết Mạn chạy lại đỡ mẹ ngồi xuống, mẹ đừng có giận, phải giữ gìn thân thể. Tôi chỉ đang nói sự thật thôi mà, cô cũng có thể bảo con rể của cô mua nhà cho mà. Nhớ Tuyết Vũ cũng kết hôn được mấy năm rồi ấy nhỉ? Con rể cũng phải mua được căn hộ chứ. Căn nhà hiện tại đang ở cũng rất tốt, không cần thiết phải mua căn mới. Dì hai cười, không cần thiết, không phải là mua không nổi à? Một căn hộ cũng chỉ mấy trăm triệu chứ nhiêu, chẳng lẽ không mua nổi thật? Lục Phong nhìn điện thoại, lại là mấy kẻ Lục gia, giở trò khóa tài khoản của mình. Lục Phong nghĩ thầm, thẻ của mình thật ra chẳng có tiền. Tuyết Mạn quát Lục Phong, anh nói cái gì mà nói, im lặng. Chị hai khó khăn lắm mới giúp được anh, sao anh lại tự nhảy vào thế? Trời ạ, may mà đối tượng kết hôn của con gái tôi không phải là loại phế vật ham ăn lười làm. Lục Phong không phải là người ham ăn biếng làm. Tiết Vũ à, năm đó mắt nhìn người của cháu kém thì cứ nhận đi. Lừa mình dối người chỉ hại bản thân cháu và bố mẹ cháu thôi. Mắt nhìn của vợ cháu tuyệt đối là tốt nhất. Phế vật đến cái nhà cưới còn chẳng mua nổi, còn nói cái gì? Anh Lục Phong, có thư chuyển phát nhanh của anh. Đây là hợp đồng mua nhà và giấy chứng nhận bất động sản trung tâm, tại khu biệt thự đế cảnh, bên trên có tên của Kỳ Tuyết Vũ. Nghe Lục Phong nói thế gì hai đứng không vững, nhà ở trung tâm khu biệt thự đế cảnh. Giá trị phải nghìn tỷ, có tiền cũng chưa chắc mua được. Chỉ tay về Lục Phong, sao mày có thể mua nổi nhà ở đó? Không thể nào. Dì nói không mua nổi. Vậy đây là cái gì? Tuyết Vũ hỏi Lục Phong, em mua nhà lúc nào, em cũng đâu ký cái này. Không sao, bây giờ căn biệt thự này là do em mua về. Sổ đỏ này, nhất định là giả, với tay như không lấy được từ phía Lục Phong. Dì hai, dì là trưởng bối, sao lại ăn vạ vô lý như trẻ con thế? Mày, căn biệt thự giá nghìn tỷ này, có tên chị gái cháu. Hân Quế, đây là khu biệt thự trung tâm đế cảnh đấy. Con rể chị có mua nổi không? Mua, sao lại mua không được, đó là con rể tôi đấy, chẳng phải chỉ là một căn biệt thự khu trung tâm thôi sao? Lấy điện thoại gọi con rể, con đi mua một căn biệt thự khu trung tâm đi. Đó là khu biệt thự trung tâm đế cảnh đó, xin lỗi, cháu không mua được. Nghĩ cách gì? Mẹ Tuyết Vũ ngồi xuống cười nói, sao nào? Trong sắc mặt chị không ổn lắm nhỉ? Tôi bận lắm, về trước đây. Xin lỗi, việc kết hôn của cháu đã làm phiền rồi. Chân chân nhìn Lục Phong, có phải tôi đã gặp anh rồi không? Xin lỗi, chắc là không phải đâu. Lục Phong ngơ ngác. Tuyết Mạn không vui bảo chân chân đi nhanh đi. Đi thong thả không tiễn. Lục Phong, căn nhà này của anh, không phải là bạn anh tặng đấy chứ? Căn nhà hơn nghìn tỷ, anh lấy đâu ra chừng ấy tiền? Lục Phong ấp úng, chết rồi, giải thích không nổi. Căn nhà này chúng ta thật sự không nhận được đâu, nên bảo người ta thu lại đi. Quý giá quá, chúng ta không nhận nổi. Không phải đâu, anh giúp thiếu gia họ Lục một vụ lớn, sau đó cậu ta mới gửi anh quà cảm ơn. Chính là thế đó. Tuyết Vũ nhìn chằm chằm vào Lục Phong, vụ gì? Thì là, Lục thiếu gia bận quá, anh giúp cậu ta phát tiền lương cho công nhân. Chỉ là phát tiền lương cho công nhân thôi, mà tặng anh cả căn biệt thự nghìn tỷ. Thiếu gia Lục gia coi trọng tình cảm hai ta, đây là tâm ý của cậu ta cả. Nếu là món quà đắt tiền do người rất giàu tặng,
Trả về liệu có bị cảm giác là xem thường không nhỉ? Cũng may Lục Phong còn quen biết người bạn như vậy, tặng thì tặng thôi, nhận lấy là được. Tuyết Vũ mẹ nói gì thế? Căn nhà tốt quá, không thể nhận không như vậy được. Tuyết Vũ, anh sẽ nỗ lực hơn nữa, dựa vào tiền bản thân mình kiếm được để mua nhà cho em. Anh có phần tâm ý này là rất tốt rồi. Anh xin lỗi, điện thoại anh có tin nhắn. Lục Phong, anh nhận được tin nhắn của ai vậy? Này, em nhìn này. Tuyết Vũ giật mình, hả? Em thật ra cũng không quá muốn xem đâu. Là Lục Thiếu bảo anh qua câu lạc bộ Khải Nhạc một chuyến. Lục Phong nghĩ, may mà trước đó mình đã đổi tên người gửi. Câu lạc bộ Khải Nhạc, nghe có vẻ không giống một nơi đàng hoàng lắm. Cái gì mà không đàng hoàng? Đó là nơi mà Lục Thiếu Thượng Hải bao chọn đấy, tuyệt đối là một nơi đàng hoàng. Mẹ Tuyết Vũ nhìn về Lục Phong nói, anh mau đi câu lạc bộ đi, đừng để thiếu gia họ Lục chờ lâu. À, vâng, vậy con đi sớm một chút, gặp Lưu thiếu gia nhà họ Lục. Phải rồi, lúc trước Tuyết Mạn đi ba gì đó, đó mới là nơi không đàng hoàng. Nghe mẹ nói thế Tuyết Mạn liền trốn sau lưng Tuyết Vũ, chị Tuyết Vũ cứu em. Mẹ, chuyện ở quán bar đó mẹ đừng trách Tuyết Mạn nữa mà, dù sao thì Lục Phong cũng đã bảo vệ an toàn cho Tuyết Mạn, đưa em ấy về nhà bình an. Mẹ Tuyết Vũ đứng dậy, em gái con sắp bị con chiều hư rồi. Hi hi, mẹ mau đi nấu cơm đi, con đói rồi. Ăn ăn ăn, chỉ biết ăn thôi. Tuyết Vũ đang ngồi ăn cơm thì thấy Lục Phong ra ngoài. Lục Phong, anh chờ chút. Anh quên đồ này. Tuyết Vũ, chờ đã, trong nhà còn có người mà. Tuyết Vũ chỉnh trang y phục cho Lục Phong. Chỉ là, lại chỉnh trang phục thôi sao? Đương nhiên chỉ là chỉnh lại quần áo rồi, không thì anh cho rằng là hôn chào ra ngoài sao. Tuyết Vũ đẩy Lục Phong ra cửa, mau đi gặp Lục thiếu gia đi, đừng bỏ lỡ thời giờ. Rồi đóng cửa một cái rầm. Lục Phong ở ngoài ngơ ngác. Thật là, mình đang nghĩ cái gì thế này? Chị hai, chị sao thế, mặt đỏ quá. À, cũng không biết sao nữa, thời tiết nóng quá nhỉ. Chị thấy khát nước quá. Chị hai, chị uống chậm thôi, chị thật sự không bị bệnh chứ. Chuyện cảnh tới câu lạc bộ. Phong thiếu gia, cậu tới rồi. Lục Phong bước vào, thiếu gia, người Lục gia đã tới đủ rồi. Lưu Vạn Quán nói, tiền mặt mà lúc trước cậu dùng để trả tiền lương cho công nhân, Lục gia hoài nghi cậu đang lạm dụng tài sản của nhà họ Lục. Tiền lương công nhân thì bị ăn chặn, tôi phát tiền lương cho thì lại thành lạm dụng. Lục Phong đấm vào tường, mấy lão già ức hiếp người quá đáng. Phong thiếu gia, nhà họ Lục đúng là quá đáng, nhưng cậu không cần phải tức giận vậy. Quản lý lúc trước ăn chặn tiền lương công nhân đâu. Tên đó Việt xấu rành rành, đã bị tôi trục xuất ra khu Giang Nam rồi. Ông làm tốt lắm, về sau những thông tin về tên đó, báo thẳng lên tổng bộ Lục gia để bọn họ im miệng. Phong thiếu gia, phòng riêng ở đằng trước có người của Lục gia phái đến. Các vị đều ở đây cả à? Đừng câu nệ thế chứ. Tôi tin là Cổ Minh Chí, là người mà Lục gia phái đến để quản lý vùng Giang Bắc này. Cái gì mà quản lý chứ? Vùng Giang Bắc này rõ ràng là địa bàn của Phong thiếu gia. Chúng tôi chỉ nghe lệnh Phong thiếu gia thôi. Phong thiếu gia, sao tôi chưa từng nghe đến Phong thiếu gia nào nhỉ? Mày dám coi thường Phong thiếu gia? Thì bị một nữ vệ sĩ cản đấm lại. Cổ Minh Chí cười nói, người trẻ tuổi, hay bốc đồng. Tay tôi đau quá, gãy xương rồi, tôi đi gọi xe cứu thương ngay. Bây giờ tôi chính là Minh Chí thiếu gia của các người. Anh không thể ngồi lên vị trí đó. Đó là chỗ của Phong thiếu gia, không phải cái loại như anh. Anh đừng có mà được một tấc lại tiến một thước. Đợi lâu thế rồi mà Phong thiếu gia vẫn còn chưa tới. Vậy hắn ta cũng không cần qua đây nữa đâu, gan cũng nhỏ thật ấy. Lục Phong đạp cửa bước vào, tôi đã nói là tôi đích thân tới. Mấy anh nhân viên vui như trúng số, Phong thương gia, cậu tới rồi. Tôi biết cậu sẽ tới mà. Vị trí này, anh Cố Minh Chí, anh tốt nhất là nên đổi chỗ. Anh chính là Lục Phong, tôi thấy vị trí này rất tốt, sao lại phải đổi? Đó là chỗ của Phong thiếu gia, loại người như mày không xứng được ngồi. Phong thiếu gia là người rộng rãi, chắc cũng không để ý mấy thứ xã giao này đâu nhỉ. Tôi là đại diện do tổng bộ Lục gia phái tới Giang Bắc, không có tổng bộ Lục gia, Lục Phong anh chả là cái thá gì. Với cả, hôm nay tôi cứ ngồi đây, anh có thể làm gì được nào? Có người ấy, dám đắc tội tổng bộ Lục gia ư? Tự mình còn chẳng được mấy phân mấy lạng mà cũng kêu gào, đúng là không biết lượng sức. Ô, tao không dám động vào mày. Cổ Minh Chí bị Lục Phong đạp đầu nói, mày muốn trừng trị tao, mày không có quyền. Thứ bậc nhà họ Lục, mày chỉ là một kẻ người ngoài, không có tư cách gì ngồi vị trí của Lục Phong thiếu gia cả. Một cái vị trí thôi mà, không sao cả. Nhưng mày làm bị thương thủ hạ của tao, tao sẽ không mặc kệ. Lục Phong dùng chân đá vào mông Cổ Minh Chí, xin lỗi cậu ấy đi. Cổ Minh Chí tức không làm được gì. Tao nhắc lại một lần nữa xin lỗi cậu ấy, hay là ngày đầu mày tới Giang Bắc đã muốn bị gửi trả về tổng bộ Lục gia rồi. Không, không, xin lỗi, là vệ sĩ của tôi làm cậu bị thương, tiền viện phí của cậu tôi sẽ trả. Tao không thèm mấy đồng tiền dơ bẩn của mày. Cổ Minh Chí nghĩ, không hay rồi, đám vệ sĩ của mình bị cản lại, chuẩn bị ngồi lên ghế. Lục Phong nói, anh Cổ, chẳng phải anh thích ngồi chính giữa sao, sao bây giờ lại ngồi ở đó? Không dám, tôi không dám. Chẳng phải vừa nãy còn ngồi rất vui vẻ sao, vậy chi bằng anh thử làm gia chủ Lục gia xem. Không dám,
tại hạ không dám mong ngóng vị trí gia chủ. Lục Phong ngồi vào ghế chính giữa, nhớ lấy thân phận của anh đấy, tôi có thể rộng lượng với anh, nhưng anh đấy cần phải giữ gìn tôn kính, rõ chưa? Biết rồi ạ. Vậy thì tốt, tôi nhìn việc không nhìn người, mời anh Cổ ngồi xuống, lúc trước tôi bất cẩn đánh phải anh đừng để bụng nhé. Không sao cả. Cổ Minh Chí ngồi xuống ghế nói, được Phong thiếu gia đánh là vinh hạnh của tôi, là đã cho tôi mặt mũi rồi. Vậy chúng ta bàn về việc của khu Giang Bắc trước nhé. Chuyển cảnh dưới phố, Tuyết Vũ nói với Tuyết Mạn, chị đến công ty Kỳ Thị làm đây, em và bạn học em đi dạo đi nhé. Đây có mấy tấm thẻ thành viên của thương hiệu quần áo mà Lục Phong cho chị. Bình thường chị bận công việc, không có thời gian đi dạo phố, em cầm lấy đi, chắc cần dùng đến. Tuyết Mạn nghĩ, Lục Phong thì có thẻ thành viên gì, thế ưu đãi của cửa hàng đồng giá 10 Việt Nam đồng à? Vậy chị đi trước nhé. Cảm ơn chị hai, tạm biệt. Nghĩ mà tức, Lục Phong sao có thể đối xử tệ với chị hai tệ như vậy chứ? Chị hai mua quần áo mà cũng phải cho chị thẻ giảm giá gì vậy? Phục thật ấy. Tuyết Mạn, tớ tới rồi, hôm nay chúng ta đi đâu chơi đây? Thì đi dạo loanh quanh thôi. Ở đây có mấy thẻ giảm giá, chúng ta đi mua ít đồ rẻ tiền vậy. Chúng ta đi bên kia đi, Hương Lăng Nhi, là nhãn hiệu rẻ nhất trong số tớ hay dùng. Được rồi, Tuyết Mạn nghĩ, khách vô tiện đó cũng phải tiêu hàng triệu đồng, mình chỉ có mấy cái thẻ giảm giá của cửa hàng đồ rẻ thôi, mình nên làm gì đây? Bình thường quần áo của tớ cũng đủ mặc rồi, cậu vào ngắm đi, tớ không mua đâu. Tớ có việc phải đi tìm chị tớ, phải làm sao đây, chị mình đang làm, mình có nên phiền chị ấy không nhỉ? Bạn của Tuyết Mạn nắm tay Tuyết Mạn kéo lại, vội vã đi làm gì? Tuyết Mạn, có một câu là tủ quần áo của con gái vĩnh viễn thiếu một bộ quần áo, lấy tay đẩy Tuyết Mạn vào, sao cậu có thể nói quần áo của mình đủ nhỉ? Nhưng mà, hơn nữa cửa tiệm này mới nhập thêm lô quần áo, hợp tác với nhà thiết kế nổi tiếng. Mẫu mới này cậu cũng phải mua mấy bộ chứ? Cậu cứ chọn mấy bộ trước đi. Tuyết Mạn nghĩ, nếu bộ quần áo này mấy triệu thì mình còn có thể cắn răng mua được, nhưng bộ này tận trăm triệu. Mấy cái thẻ giảm giá này vô dụng mà. Tuyết Mạn, có phải hôm nay cậu mang không đủ tiền ra được không? Không sao đâu, dùng thẻ của tớ này, cho cậu mượn tiền quẹt. Bạn của Tuyết Mạn giọng mỉa mai, Tuyết Mạn, cậu không cần mượn tiền của tớ đâu nhỉ? Tay cậu cầm một xấp thẻ dày như vậy, sao lại không đủ được? Chị tớ là thành viên của một số cửa tiệm của nhãn hàng, chị bảo nếu tớ có cần thì đi những cửa hàng đó mua. Tuyết Mạn, đây là chuỗi cửa hàng mà. Tuyết Mạn, nếu đúng là cậu cầm theo thẻ thành viên của cửa tiệm nhãn hàng, tới đây mua cũng được mà. Để tớ gọi chị hai tớ đã. Ấy, thẻ giảm giá siêu thị. Tuyết Mạn vừa cúi xuống định nhặt lên, thì bạn của Tuyết Mạn nhặt lên trước. Tuyết Mạn, đây là bị rơi à? Thẻ giảm giá 10%, sao cậu lại thu thập mấy thứ vô dụng này thế? Đừng nói đồ hiệu lúc trước cậu mua là mua nợ đấy nhé. Không có đâu, tớ không cần mua nợ. Ồ, vậy cậu chứng minh đi, bây giờ chắc cậu cũng không nghèo tới mức không mua nổi một bộ chứ. Quý khách, đồ ở cửa tiệm chúng tôi thấp nhất là 100 triệu, nếu không đủ thì mời cô ra ngoài, cảm ơn. Tuyết Mạn tức nghĩ, đều là do Lục Phong đưa chị mình mấy thẻ giảm giá kia, đều là do anh ta, mình nên làm gì bây giờ? Ấy, Tuyết Mạn, tớ không giúp cậu nổi rồi, trừ phi cậu chứng minh cậu thật sự mua được. Cửa hàng trưởng, sao chị lại tới? Cửa tiệm có khách quý. Khách quý? Bạn Tuyết Mạn nghĩ, mình mới tiêu tích lũy 100.000 điểm, cửa hàng trưởng đã ra tiếp đón mình rồi. Tuyết Mạn, hay cậu ra ngoài đợi tớ nhé, cửa tiệm này không hoan nghênh cậu đâu. Cô Kỳ, hoan nghênh cô đến cửa tiệm của chúng tôi. Chị đang nói tôi đấy à? Tuyết Mạn nhớ lại, mình chưa hề đến cửa tiệm này. Bạn Tuyết Mạn chen ngang giữa hai người nói, cửa hàng trưởng, chỉ có nhận nhầm đối tượng khách quý không thế. Tôi đã tiêu tích lũy ở cửa hàng này đến 100.000 điểm rồi đấy. Xin lỗi, cô không phải là cô Kỳ, không phải là khách quý được tiếp đón lần này. Cái gì? Tôi cũng không tính. Cửa hàng trưởng, chị đang nói tới Kỳ Tuyết Vũ à? Ồ, là Kỳ Tuyết Vũ, cô là em gái của cô ấy đúng không? Vâng, Tuyết Vũ là chị tôi. Đúng thế, Kỳ Tuyết Vũ là khách quý của cửa tiệm chúng tôi, cô là em gái của cô ấy, cho nên cũng được hưởng phúc lợi tương tự. Nhưng mà tôi thấy không ổn lắm. Những mẫu này không đủ ạ, mau đem mấy mẫu khác ra đây. Tuyết Mạn vẻ mặt ngạc nhiên hỏi, chỗ quần áo đó đều cho tôi chọn ư? Mặc quản lý trưởng vui vẻ trả lời, đương nhiên. Vậy, tôi mua chỗ quần áo kia có được giảm giá không? Quản lý trưởng trả lời, không có đâu. Bạn của Tuyết Mạn ôm bụng cười, không giảm giá sao? Xem ra cũng chẳng phải khách gì quý lắm, xem ra hưởng sái của chị gái, bản thân cũng chỉ đến thế mà thôi. Cô hiểu nhầm rồi, bởi vì cô Kỳ là khách quý của chúng tôi, cho nên không cần phải giảm giá, chỗ quần áo này cô ấy có thể chọn rồi mang đi. Cái gì? Vẻ mặt rất ngạc nhiên, cầm trước về, không cần phải trả tiền. Cô Kỳ Tuyết Mạn, cô có thể chọn cái mà mình thích, sau đó có thể chọn thêm mấy bộ mang về cho cô Kỳ Tuyết Vũ. Hả? Không phải trả tiền. Đợi chút nữa cô cầm quần áo, nói thẳng thân phận của mình, đăng ký là được. Vậy chỗ này, đều gói lại cho tôi. Vâng thưa cô Kỳ. Bạn Tuyết Mạn cười, không ngờ chị cậu lại giỏi như vậy đấy, lại có thể trở thành khách quý của cửa hàng này. Ấy, không chỉ là khách quý của tiệm này thôi đâu,
Ở đây còn rất nhiều thẻ của các cửa tiệm nhãn hiệu nữa. Tuyết Mạn nghĩ, vừa nãy mới phát hiện ra bí mật của mấy tấm thẻ này. Chúng mình là bạn học, hay tớ tặng cho cậu một bộ nhé. Ấy, tớ còn việc, đi trước nhé. Tuyết Mạn cười lớn, thật là sướng quá. Tuyết Mạn sờ cầm nghĩ, chị hai bình thường không thích mua đồ hiệu, sao có thể trở thành khách VIP của tiệm này được nhỉ? Nhớ lại đều là thẻ mà Lục Phong cho, má, Lục Phong rốt cuộc đã giấu chị hai bao nhiêu chuyện, cái tên này. Chuyển cảnh đến câu lạc bộ Lục Phong hát gì? Lục thiếu gia, cậu không khỏe à? Không sai, chắc có ai đó đang nói xấu tôi đấy mà. Cổ tiên sinh, ngồi xuống đi, vừa nãy chúng ta nói đến đâu rồi nhỉ? Tổng bộ rất coi trọng việc phát triển khu Giang Bắc, cho nên Lục gia mới muốn biết tất thảy tình trạng của dự án. Thì đó cũng là dự án của anh Phong, đâu ra chuyện ai cũng có thể tùy tiện xem, nó trắng ra là bắt nạt người khác. Không sao, hôm nay cậu cũng mệt rồi, chi bằng về nghỉ ngơi trước đi. Thế này nhé, ngày mai để lão Lưu dẫn cậu đi tham quan tình hình dự án được chứ? Không có vấn đề gì, Phong thiếu gia. Vậy, hôm nay chỉ thế này thôi sao? Chào anh, đây là nho thủy tinh mà câu lạc bộ đặc biệt thiết đãi. Nho này ngon lắm, gói lại để tôi mang về nhé. Ồ, được ạ, vậy bây giờ tôi đi lấy hộp gói lại cho anh. Cổ Minh Chí nghĩ, nho thủy tinh của câu lạc bộ thì cũng chỉ 2-3 triệu một chùm, mà Lục Phong cũng muốn dối mang về, thật đúng là nghèo từ xương nghèo ra. Vậy, Phong thiếu gia, tôi về khách sạn trước nhé. Lão Lưu, đi tiễn anh Cổ đi. Không sao, không sao. Không phải tiễn, không phải tiễn. Cổ Minh Chí vừa ra thì đóng mạnh cửa lại, cốc ghẻ mà đòi làm hoàng tử. Chờ tôi biết được vấn đề của dự án Giang Bắc xem, tôi nhất định sẽ khiến Lục Phong trả giá đắt. Nhân viên đưa hộp nho thủy tinh, Lục Phong nghĩ, Tuyết Vũ thích ăn nho này nhất, mang về cho em ấy. Điện thoại Lục Phong rang lên, lấy ra xem thì là Tuyết Vũ gọi. Tuyết Vũ sao thế? Tuyết Mạn, xảy ra chuyện rồi. Tuyết Mạn làm sao? Em ấy ra ngoài đi dạo, lúc về bị xe tông. Vừa xếp em ấy vào phòng đặc biệt rồi. Thế à? Phải rồi, anh có mua ít nho thủy tinh em thích ăn. Lương Tinh Việt đẩy Lục Phong ra một bên. Tuyết Mạn, em không sao chứ? Em không sao, chỉ là chân hơi đau. Tinh Việt, không ngờ anh lại đến thăm em ngay lập tức, anh thật tốt quá. Đây là nho thủy tinh anh đặt riêng ở câu lạc bộ đấy. Ấy, anh Tinh Việt thật hào phóng, mua hãng nho thủy tinh giá mấy triệu cho Tuyết Mạn. Tuyết Mạn, anh Tinh Việt đối xử tốt với cậu thật đấy. Tuyết Mạn cầm hộp nho thủy tinh, sao lại để anh tốn kém thế? Du Nhã chỉ tay về phía Tuyết Vũ và Lục Phong hỏi Tuyết Mạn, đây là chị gái với anh rể cậu à? Anh rể cậu chẳng phải lái xe đưa cậu sao? Sao cậu bị tai nạn còn anh ta thì không? Lục Phong vốn dĩ không ngờ tơ. Chẳng phải anh rể cậu rất bảo vệ cậu sao? Sao lại có thể không qua đón cậu? Cậu không gọi điện thoại cho anh ta à? Lục Phong lái xe đi rồi, tôi tự gọi xe đi về. Tuyết Mạn nghĩ, mình không muốn gọi điện thoại cho Lục Phong tới đón, mình không thèm phụ thuộc vào tên đó. Du Nhã nắm lấy tay Tuyết Mạn nói, ấy, Tuyết Mạn gọi điện thoại mà cũng không nghe, Lục Phong có bận thì cũng không bận đến nỗi thế chứ. Lục Phong nghĩ, điện thoại, có nhận được cuộc gọi nào của Tuyết Mạn đâu nhỉ? Chẳng phải ở quán bar, đã nói sẽ bảo vệ Tuyết Mạn sao? Chỉ có anh Tinh Việt thương Tuyết Mạn thôi. Không phải như các em nghĩ đâu, Lục Phong nhất định có việc bận. Lục Phong, chẳng phải anh mang hoa quả đến ư? Đây, ở đây nè. Đây là hoa quả mà Lục Phong mang cho Tuyết Mạn, hình như cũng là nho thủy tinh gì đó. Ấy, sao lại là 2 hộp nho thủy tinh giống hệt như thế này? Theo như tôi biết, nho thủy tinh của câu lạc bộ giá 3 triệu một chùm, là hàng giới hạn mỗi ngày phải đặt trước. Lục Phong gãi đầu, hôm nay tôi ở câu lạc bộ mua về đấy. Có thể mua tự do, đây là nho thủy tinh đặt riêng đấy, người đứng đầu thương nghiệp khu Giang Bắc cũng không thể mua trong ngày. Anh Phong, có phải đây là nho thường ven đường không? Không phải, xin lỗi chứ. Nho thường cũng ngon đấy. Là thế này. Tuyết Mạn đập tay lên giường nói, đủ rồi, Lục Phong, anh là chồng của chị gái tôi, anh tặng tôi thứ quà rẻ tiền gì tôi cũng không quan tâm, nhưng sao có thể lừa tôi chứ? Tôi ghét nhất là những kẻ nào lừa dối tôi, anh mau cút khỏi phòng bệnh cho tôi. Lục Phong có mua hoa quả ven đường thì cũng là tốt với em mà, phải không? Tuyết Mạn, đừng giận nữa. Mau đi đi, tôi không muốn nhìn thấy kẻ giả dối. Tuyết Vũ lấy thân mình chắn cho Lục Phong. Chị hai, xin lỗi, em không cố ý, sao chị lại chắn cho Lục Phong? Tuyết Vũ, em không sao chứ? Anh đừng nói, để em nói. Lục Phong không phải loại người dùng đồ giả để lừa người khác, chắc chắn có gì đó hiểu lầm. Tuyết Mạn, bình thường em cũng điều sốc nổi như thế này, tính cách này em nên thay đổi đi, nếu không về sau sẽ thiệt thòi đấy. Chị hai, sao chị bảo vệ Lục Phong như thế? Anh ta không đáng để đối xử với anh ta tốt như vậy. Bởi vì, chị tin Lục Phong. Tuyết Vũ nắm tay Lục Phong, chúng ta về trước thôi. Tuyết Vũ, em thật sự tin anh là nho thủy tinh anh mang đến là từ câu lạc bộ ư? Đồ ngốc này, em đương nhiên tin anh rồi. Em tốt quá. Nhưng mà, Tuyết Mạn có vẻ rất ghim anh có cách nào hóa giải không? Tuyết Mạn là em gái em ấy ghét anh là vì anh không chấp nó. Nhưng mà anh nghĩ đến một chuyện. Nếu em tin tưởng anh, thì bảo Tuyết Mạn tránh xa Tinh Việt ra. Cậu ta tuy ăn nói không dễ nghe, nhưng mà đối xử Tuyết Mạn cũng tốt đấy chứ.
Tuyết Vũ, kẻ giả dối đều có thể che giấu bản thân rất kỹ. Tuyết Vũ là Lục Phong vừa định lên xe thì có tiếng gọi Lục Phong. Lục Phong ngó sang thì thấy một cô gái. Cha chú, tôi đã từng nhắc đến anh, tôi là Đường Mộng Dĩnh của nhà họ Đường, là bạn học của Kỳ Tuyết Mạn. Thật trùng hợp, gặp được anh ở chỗ này, vẫn luôn mong được làm bạn với anh Phong. Tuyết Vũ nói với Lục Phong, đây là bạn học của Tuyết Mạn, anh đừng có thờ ơ với người ta. Chào cô, Tuyết Mạn gặp tai nạn xe, là bạn học tôi qua thăm. Anh Phong, chúng ta sẽ còn gặp lại. Tuyết Vũ nói chúng ta về thôi, không biết vì sao. Cứ có cảm giác tức ngực, không thoải mái lắm. Lục Phong nhéo má Tuyết Vũ, phiền muộn hả? Trước đây anh chưa từng quen biết cô ta. Em không giận, nhưng mà, có rõ ràng vậy sao? Không, mau lên xe đi. Chuyển cảnh đến phòng bệnh, Tuyết Mạn, cậu còn khỏe chứ? Tôi đến thăm cậu đây. Tinh Việt nghĩ, Đường Mộng Dĩnh, thiên kim của nhà họ Đường sản nghiệp quyền lực tận trời sao lại đến đây? Kỳ Tuyết Mạn có quan hệ tốt với cô ta vậy ư? Cô Đường, mời bên này. Du Nhã nói, tiểu thư Đường gia cũng tới rồi, Tuyết Mạn cậu giỏi thật đấy. Lâm Dung nói tiếp, cậu với Mộng Dĩnh là chị em tốt à? Chuyện này mà cậu cũng giấu tớ. Cảm ơn, cậu có thể tới thăm tôi. Anh Tinh Việt mua nho thủy tinh tới, cậu cũng ăn thử đi. Đường Mộng, cầm quả nho thủy tinh lên đây là. Lương Tinh Việt nói, đây là nho thủy tinh của câu lạc bộ, 3 triệu một chùm, tôi phải đặt trước đấy. Từ trước tới nay tôi chưa từng ăn đồ giả, nho thủy tinh này là giả. Này, sao lại là giả được? Tôi thật sự mua được ở câu lạc bộ mà. Nho đặt riêng từ câu lạc bộ được trồng theo phương thức đặc biệt, hơn nữa quả nào cũng trong nước lóng lánh, vị ngọt thuần, hương thơm từ phía. Cậu tự ăn thử xem, quả nho này có vị gì? Á, chua quá, liền nhổ ra. Thăm người ốm mà còn tặng hoa quả giả, đúng là không tôn trọng bệnh nhân. Tuyết Mạn, em tin anh thật sự không biết nho kia là giả, chắc chắn có hiểu lầm. Anh về trước đi, tôi cần yên tĩnh. Được, anh không làm phiền em nghỉ ngơi nữa. Lúc trước có người từng tặng nho nữa đúng không? Có, chính là anh rể của Tuyết Mạn cũng mang đến. Nhưng mà Tuyết Mạn giận, ném hỏng rồi, lại còn ném trúng chị gái cậu ấy. Tuyết Mạn, thực ra cậu đã vứt đi chỗ nho thủy tinh, giá trị liên thành đấy. Nhưng mà, tên Lục Phong nghèo rất mồng tơi, lấy đâu ra bản lĩnh mua được chỗ nho đó chứ? Tuyết Mạn, tôi cảm thấy, cậu nên xin lỗi Lục Phong. Hả? Tôi không thèm. Cậu có biết một mặt khác của Lục Phong không? Lục Phong chẳng qua là quen biết được mấy người có tiền, anh ta vẫn chỉ là một tên phế vật. Tuyết Mạn nhớ lại, sao chị hai bảo vệ lội người vô dụng đó? Tại sao lại kết hôn với anh ta? Đều do Lục Phong, hại mình hất nho vào người chị hai, hắn ta đúng là tên chết tiệt. Lục Phong đã cứu cậu ở quán bar đúng không? Anh ta cũng không tệ như cậu nói đúng chứ? Đúng thế, lúc đó Lục Phong một mình chặn lại người hội hắc hổ đó. Du Nhã kể lại, lúc đó đại ca của hội hắc hổ còn phải cúi đầu nhận sai với Lục Phong nữa. Anh ta, tạm coi như anh ta đã cứu tôi đi, nhưng anh ta cũng keo kiệt với chị tôi quá, không muốn tiêu một xu tiền cho chị tôi, đối xử với tôi cũng không tốt. Thế tiêu tiền vì cậu là đối tốt với cậu ư? Tôi thấy anh ta nghèo không có cốt khí, cả đời anh ta cũng chỉ là một kẻ vô danh cấp thấp thôi. Đường Mộng đứng dậy nói, Tuyết Mạn, là bạn học của cậu, tôi chỉ muốn cảnh tỉnh cậu một câu, Lục Phong tuyệt đối không phải là người bình thường, cậu đừng quá coi thường anh ta. Tôi phải về giúp bố tôi quản lý công việc công ty đây, về trước nhé. Ấy, Mộng Dĩnh, đi chung đi. Vừa lúc tôi cũng có việc, Tuyết Mạn nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Về sau người yêu mình sẽ không giống Lục Phong được, mình sẽ không giống như chị hai đâu. Chuyển cảnh đến khu biệt thự Đế Cảnh. Lục Phong, sao không về nhà? Xuống xe đi, cho em một bất ngờ. Đây là biệt thự khu trung tâm Đế Cảnh, đừng nói anh bảo thiếu gia Lục gia giúp nhé. Lục Phong ôm Tuyết Vũ, thích không? Chúng ta vào trong xem nhé. Anh dựa vào gần quá. Ở đây không có ai khác, anh ôm vợ anh thì có làm sao? Em vào trong xem nhà đây. Lục Phong khác bình thường quá, không ngờ anh ấy lại nói những câu khiến người ta xấu hổ như vậy. Tuyết Vũ mở khóa bước vào. Thiết kế, vật liệu của căn nhà này, em đều thích hết. Tuyết Vũ đi lên trên. Giường này đẹp quá, hoa đẹp quá. Tuyết Vũ dùng tay sờ êm quá. Nằm xuống thì thấy rất dễ chịu, kỳ lạ, tự nhiên thấy hơi mệt. Tuyết Vũ, một chốc mà đã ngủ rồi, em không hề phòng bị như này, anh sẽ tập kích em đấy. Lục Phong cúi xuống hôn trà Tuyết Vũ. Không ngờ Tuyết Vũ lại hôn môi Lục Phong. Không được, bây giờ không phải là lúc. Lục Phong kéo chăn đắp lên cho Tuyết Vũ, dạo này em mệt quá rồi, nghỉ ngơi đi. Lục Phong đi ra ngoài phòng không quên đóng cửa thật khẽ. Thiếu chút nữa thì không nhịn được, có cánh tay kéo Lục Phong lại. Anh Phong, em cuối cùng cũng bắt được anh rồi, em có chuyện muốn nói với anh. Em muốn anh trở thành người đàn ông của em. Cô có chuyện gì? Kỷ Hữu Dung ôm lấy Lục Phong. Hữu Dung trong đầu nghĩ, giả vờ cái gì? Đàn ông đều háo sắc như nhau. Lúc trước tôi cũng nắm trong tay được một tên phú nhị đại, thì bây giờ tôi cũng có thể câu được anh. Mình phải khiến cho Kỳ Tuyết Vũ nếm trải cảm giác mất hết tất cả, người đàn ông của cô chính là của tôi. Anh Phong, lúc trước anh bảo em đi mau, xin lỗi nhé, đều do em sai, anh đừng trách em. Xin anh đó, anh Phong đại nhân đừng chấp nhất tiểu nhân, thả thứ cho em đi được không?
Anh Phong, về sau em nhận ra anh thực sự có hương vị đàn ông. Kỳ Tuyết Vũ không nhận ra được cái tốt của anh, đúng thật là không có mắt. Lục Phong nắm tóc Kỳ Hữu Dung kéo ra, có phải cô nhầm lẫn một điểm gì không? Cô làm gì có tư cách bình phẩm Kỳ Tuyết Vũ? Tôi xin lỗi, đáng sợ quá, thật đáng sợ. Lục Phong đẩy Kỳ Hữu Dung ra, anh, sao anh lại không cắn câu? Anh có phải là đàn ông không? Không ngờ anh lại không muốn tôi. Kỳ Hữu Dung, quá tự tin về bản thân không phải là chuyện tốt đâu. Kỳ Hữu Dung ôm đầu, không, Lục Phong, anh rốt cuộc là ai? Tôi là Lục Phong, về sau biến khỏi mắt tôi và Kỳ Tuyết Vũ rõ chưa? Rõ rồi thì mau chim én, đừng trách tôi ga tay với phụ nữ. Kỳ Hữu Dung vội vã rồi đi. Lục Phong mở cửa phòng thì thấy Tuyết Vũ vẫn đang ngủ. Heo lời nhỏ, mau dậy đi. Lục Phong, em ngủ quên mất. Anh thấy em ngủ ngon quá, không nỡ gọi em. Lục Phong, người anh có mùi nước hoa à, nồng quá. Chết rồi, vừa nãy bị Kỳ Hữu Dung dựa vào. Vừa nãy Kỳ Hữu Dung đến tìm em, nói là bàn chuyển công ty. Anh đã giúp em xử lý rồi. Kỳ Hữu Dung, có phải cô ta cố làm khó anh không? Cô ta thích châm chọc em vậy đó. Không sao. Lục Phong, xin lỗi, vì em mà anh phải nhận rất nhiều thiệt thòi. Lục Phong nắm lấy tay Tuyết Vũ và hôn, nói gì ngốc thế, đừng tự trách mình. Chúng ta mau về thôi. Tuyết Vũ nghĩ, sao cảm thấy Lục Phong đẹp trai quá thế này, chẳng phải ngày ngày mình đều nhìn anh ấy sao? Tuyết Vũ, nếu anh là người của Lục gia Thượng Hải, anh nói là nếu thôi, là giả sử ấy mà, em sẽ làm gì? Em hy vọng anh chẳng là người gì của Lục gia Thượng Hải cả. Bởi vì, nhà họ Kỳ bọn em thật ra cũng rất loạn. Cho nên em hy vọng anh không phải đại thiếu gia họ Lục nào cả, mỗi ngày đều tranh đấu lục đục, chẳng vui vẻ gì. Được, từ giờ trở đi, anh chỉ là Lục Phong của riêng mình em thôi. Anh, miệng anh sao lại xến thế chứ? Có đâu không hề. Em không thích thế này đâu. Tóm lại, chuyện căn nhà em rất vui, hôm nay em lái xe chở anh về. Tuân mệnh, đại tiểu thư của tôi. Vào xe Tuyết Vũ chạy như bay, bỗng có một chiếc xe phía trước ngán đường. Tuyết Vũ nói với Lục Phong, cổng ra khu biệt thự có một chiếc xe đang đổ, chắn đường như thế này em không ra được. Em xem chỉ đường thì mấy đường khác đều chưa xây xong, đi không được. Lục Phong nhìn chiếc xe, anh thấy xe phía trước nhìn quen lắm. Thôi để em ra nói chuyện với chủ xe bảo cô ấy lùi xe lại. Chào chị, xin hỏi có thể lùi xe lại một chút không? Thế này sẽ tiện lái ra hơn. Lương Tinh Việt kéo kính xe quát, ai đó? Cô nói lùi xe thì phải lùi à? Chị là chị gái của Tuyết Mạn. Ồ, cô gái trong xe này là... Đây là một người bạn của em, cô ấy mới về nước. Tính cách hơi phóng khoáng, chị đừng để ý. Thế à, chị của Tuyết Mạn thì cũng là chị em. Chị Tuyết Vũ, em còn chưa thêm bạn với chị, về sau liên lạc có gì giúp đỡ nhau. Không phải thêm tôi đâu, tôi không biết dùng mấy mạng xã hội lắm. Lương Tinh Việt kéo tay Tuyết Vũ, không sao, hôm nay chị bắt đầu dùng, em dạy chị. Tôi không dùng thật mà, xin buông tôi ra. Hôm nay chị thêm là thêm, không thêm cũng nên thêm, nếu không hậu quả chị chịu trách nhiệm. Lục Phong ôm lấy Tuyết Vũ, hậu quả gì? Em ấy đã nói không dùng rồi, Lương thiếu nghe không rõ à? Lục Phong, anh tới lúc nào? Sao anh có thể tới khu biệt thự đế cảnh? Tôi tới lúc nào không quan trọng, vợ tôi nói rồi, phiền cậu lùi xe đi. Hả? Tôi không lùi xe cho một tên mua hàng giả đấy. Cậu chắc chắn không muốn lùi đi. Hả? Tôi lùi đi sao? Xem mặt mũi của Tuyết Mạn, các người không mau đi vòng. Có một chiếc xe màu đỏ đụng thẳng vào chiếc xe của Lương Tinh Việt. Xe của tôi, là kẻ nào không có mắt đâm xe tôi. Đường Mộng nói, xin lỗi nhé, xe cậu chắn đường của bạn tôi Lục Phong. Đây là phí tổn của xe cậu, cho cậu 4.000 vạn, được chưa? Cô, Lục Phong anh chờ đấy cho tôi. Mà sao Đường tiểu thư sao lại giúp Lục Phong chứ? Tại sao? Lục Phong, anh có lẽ nợ tôi một lần rồi. Cô Đường, chúng ta không quen, cô không cần phải làm vậy. Đừng nhìn bên ngoài thế, chúng ta dần dần rồi quen thôi. Tuyết Vũ nghĩ, cô ta, nói cái gì mà dần dần rồi quen chứ? Anh Phong, không ngờ ngoài đời anh còn đẹp trai hơn cả trên ảnh. Tuyết Vũ chạy ra đứng trước Lục Phong, cô nói cái gì thế? Anh ấy, là người của tôi. Tôi nói sự thật thôi mà, chị không thất Lục Phong đẹp trai sao? Cũng không đẹp lắm. Chị là chị Kỳ Tuyết Mạn của tập đoàn Kỳ Thị. Quả nhiên, giống hệt như tôi đoán. Cô làm gì thế? Đem tất cả lên đây. Đây là hộp quà dưỡng da của công ty tôi, toàn bộ đều tặng cho chị Kỳ đấy. Chị Kỳ bận rộn công việc, nhưng cũng không được quên dưỡng da đâu đấy. Da mặt chị khô hết cả rồi này, cẩn thận Lục Phong không thích chị nữa đâu. Thế thì tôi có thể cướp Lục Phong rồi. Tôi sẽ dưỡng da, không cần cô phải nhắc nhở. Công ty tôi còn có việc, nên về rồi. Chúng ta sẽ còn gặp lại, Lục Phong, vừa hay xe mới của tôi đến, đừng quên, anh còn nợ tôi một lần. Đường Mộng lái xe đi. Tuyết Vũ tức giận ném hết đồ trên tay xuống. Anh không thân quen gì cô Đường cả, đừng tức mà, tức giận hại người. Em cứ cảm thấy không thoải mái, cô ta cứ lại gần anh, rõ ràng em mới là bà xã của anh đúng không? Em biết mà,
nói ra miệng cũng xấu hổ lắm ý. Sao còn nhặt lên? Đây đều là tiền cả đấy, vứt đi phí lắm, em nghĩ lại rồi, không thể vứt. Được rồi, anh giúp em nhặt lên. Cảnh chuyển đến nhà Tuyết Vũ. Chân em cũng khá rồi mà, ở bệnh viện chán muốn sinh bệnh luôn, em cuối cùng cũng về nhà rồi. Em về rồi muốn làm gì không? Em muốn làm livestream. Được, Tuyết Mạn em giỏi mà, là livestream chắc chắn sẽ thành công. Chị hai, chỗ hộp mỹ phẩm kia là Lục Phong mua cho chị à? Là anh ấy mua, phải nói dối Tuyết Mạn thôi không thể nói thật được. Là do một người cũng coi như là quen biết tặng. Em biết mà, bao giờ anh mới có thể đối xử với chị hai tốt hơn nhỉ, đồ dưỡng da cũng do người khác tặng. Được rồi, Tuyết Mạn chẳng phải em còn muốn livestream à, chị cũng qua xem. Được rồi, chị cũng gia nhập giới livestream đi, chị xinh như vậy, fan của em nhất định sẽ tặng. Chị hai, kênh livestream này hình như có cả tính năng PK, giống kiểu đánh nhau ấy hả? Thắng sẽ nhận được thưởng lớn lắm đó, nhưng mà streamer đều dựa vào lượng ủng hộ của fan để PK thôi. Màn hình máy tính hiện lên, bạn có muốn vào giao diện PK không? Chế độ PK của cái này như thế nào? Thì giống như các hình thức livestream khác thôi, streamer sẽ thi xem trong vòng 1 giờ live ai sẽ được nhiều quả hơn. Em chọn bừa một người để PK vậy, làm ví dụ cho chị xem nhé. Chị hai, streamer nhỏ bé như em chắc chỉ match với mấy streamer mới thôi, mọi người cùng vui vẻ. Ô, sao thế được, sao em lại có thể PK với Kỳ Kỳ? Đây là Kỳ Kỳ đó, là streamer nổi tiếng hàng vạn fan. Tuyết Mạn hoang mang, em vốn không thắng nổi streamer nổi như này mà, thua sẽ bị fan chê cười mất. Hai chúng ta không PK nữa. Không được, chế độ PK được mở rồi thì không thoát đi được. Chào các tình yêu, chào mừng tới stream của Kỳ Kỳ. Hôm nay, có thêm một em gái tới PK với mình nè. Không ngờ lại gọi mình là em gái, Kỳ Kỳ đang nhìn mình không vừa mắt mà. Chúng ta hát 10 phút nhé. Hát xong xem ai nhận được phần thưởng nhiều nhất sẽ thắng trận PK này. Nếu mà em muốn bỏ cuộc thì cứ nói, tôi không để ý đâu. Ai sợ ai chứ, tôi hát. Tuyết Mạn lấy hơi. Hát bài remix sao cũng được. Cảm ơn mọi người, tôi hát xong rồi. Lục Phong ở ngoài cửa nghe Tuyết Mạn hát. Tuyết Mạn, chị hai còn chưa từng nghe em hát đâu, hóa ra em hát lại hay đến thế. Cũng bầu hay lắm ạ. Nhìn kìa có người tặng quà cho em, là Lương Tinh Việt, anh ấy để em lên, tặng em tổng cộng 5.000 quà. Vậy em cũng giỏi đấy chứ, có thể nhận được mấy nghìn quà tặng. Nhưng mà Lương Tinh Việt, Tuyết Mạn em tốt nhất là đừng quá gần gũi với cậu ta ấy à, có vấn đề. Được thôi. Kỳ Kỳ, tôi hát xong rồi, sao chị không hát? Các cục cưng fan hâm mộ nhiệt tình quá, đã tặng tôi 50.000 món quà rồi. Mới được 1 phút, cô ấy còn chưa hát mà đã nhận được 50.000 món quà. Thế này cũng quá nhiều rồi, em vốn dĩ không so được với chị ta. Thấy các anh ơi đừng tặng em nữa mà, Kỳ Kỳ sắp không chịu nổi được nữa đâu à, chúng mình còn phải để mặt mũi cho em gái kia chứ phải không? Tuyết Mạn nhìn vào máy tính thấy dòng chat, quà này cụ thể tặng như nào. Mộc Phong bạn mới cấp 1, bạn đừng tặng quà cho mình, thời gian không kịp đâu, bạn tới xem livestream của mình là sự ủng hộ lớn nhất với mình rồi. Mộc Phong tặng 100 chiếc tên lửa siêu cấp, 100 chiếc tên lửa, chỗ quà đó cũng 50 vạn tệ đó. Các cục cưng mau thả quà đi nào. Kết thúc thời gian PK streamer Kỳ Kỳ bạn đã thua. Không, sao mình lại thua streamer Tép Diêu đó chứ, thật là rác rưởi, sao mình lại. Chị hai, người Mộc Phong này, anh ta nhất định là quý nhân của em, anh ta giúp em thắng PK rồi. May mắn cũng là một loại năng lực mà. May mà tặng quà cũng không phức tạp quá, vừa kịp thời gian. Kỳ Kỳ khóc, mọi người ơi, lần PK này mình thua rồi, mình không sao đâu. Các fan yêu thích mình cũng đã cố gắng hết sức rồi, mọi người không cần phải tặng quà tiếp đâu. Streamer Mạn Mạn nhận được 50 vạn quà tặng rồi, chúng mình không phải đi so nữa. Kỳ Kỳ nhìn vào máy. Anh Lưu, anh tới rồi à, vừa rồi anh không ở đây, vừa mới PK với một streamer tiểu tốt, quà của em bị ít hơn một chút, nên thua rồi. Em không sao, người ta 10 phút mà thả được 50 vạn, em thua cũng là phải. 50 vạn mà thôi. Anh Lưu tặng streamer Kỳ Kỳ 140 tên nữa. Tôi ra 70 vạn, Kỳ Kỳ đừng khổ sở. Nếu mọi người còn là fan của Kỳ Kỳ, thì hãy mau sang bên stream của Mạn Mạn gì đấy chửi cho tôi. Rác rưởi dám kéo thấp độ nổi tiếng của Kỳ Kỳ, Mạn Mạn này đúng là thứ mặt dày. Tuyết Mạn nhìn những dòng chat mắn, đúng là đồ mặt dày, còn không biết mình như nào mà cũng dám cọ nhiệt độ của Kỳ Kỳ. Tên là cái gì Mạn Mạn, tưởng có thằng nhà giàu nào tặng 50 vạn thì lên trời à. Dòng chat còn nói, trèo lên giường đổi lấy 50 vạn hử. Đã kết thúc PK rồi, sao còn nhiều người vào phòng stream của em mắt như thế? Có thể đừng mắng tôi nữa được không? Xin mấy người đấy, tôi thật sự không hề. Tôi không cho phép mấy người nói em ấy như thế, các người sao có thể nói lời cay nghiệt người khác như vậy? Hả? Ở đâu ra một con nữa? Mày thay Mạn Mạn kia nói chuyện, mày cũng chỉ là một con hàng bò lên giường đàn ông như nó thôi. Không giống Kỳ Kỳ nhà bọn tao, vừa đáng yêu lại vừa đơn thuần, tao yêu em ấy chết đi được. Tên này đúng là ngang ngực. Lục Phong mở điện thoại nãy giờ xem khẩu chiến. Lục Phong chat trên stream, Lưu Ngộ Năng,
Tình yêu của mày với Kỳ Kỳ xem ra cũng chỉ có giá 70 vạn tệ thôi. Lưu Ngộ Năng sợ hãi, cái tên Mục Phong kia sao lại biết tên thật của mình, hắn ta rốt cuộc là ai? Mục Phong đã tặng 200 cái tên nữa cho streamer Mạn Mạn. Tuyết Mạn kinh ngạc, cảm ơn anh Mục Phong đã tặng quà, không ngờ tặng những 100 vạn, em không nhận nổi. Cái đồ chết tiệt nhà anh làm gì đấy? Bà đây vất vả quán xuyến việc nhà, không ngờ anh lại vung 70 vạn tặng quà cho con bé streamer kia, không muốn sống thì nói thẳng ra. Xin lỗi, vợ ơi bình tĩnh, anh không dám nữa đâu. Lưu Ngộ Năng chát, Kỳ Kỳ anh không quay lại nữa đâu, vợ anh tới rồi, em tự bảo trong. Kỳ Kỳ nghĩ, nhất định là thủ đoạn của Mạn Mạn, chính thứ mặt dày đó đã báo cho vợ của anh Lưu. Streamer Mạn Mạn, được đại gia bao dưỡng chắc vui lắm nhỉ, hy vọng cô có thể nỗ lực hơn nữa nhé, dù gì thì gái xung quanh đại gia nhiều lắm, cô cũng chỉ là thứ chơi chán rồi bỏ thôi. Tuyết Mạn chúng ta không xen nữa, sao người này có thể nhục mạ người khác thế chứ, thật điên tiết. Chị nhìn nè, phòng stream của Kỳ Kỳ bị block rồi. Block là tốt rồi, ai bảo cô ta nói linh tinh. Kỳ Kỳ tức, không, sao lại khóa mình, tại sao chứ? Từ Hàm, động tác của em cũng quá nhanh rồi. Anh Lục Phong, streamer Kỳ Kỳ kia công kích cá nhân trong livestream, cô ta bị khóa cũng là do tự làm tự chịu, chẳng qua em thuận tay báo cho vợ của anh Lưu Kiệt thôi. Mạn Mạn thả tim cho anh nè. Tuyết Vũ suy tư, Mục Phong này, chẳng phải là Phong của Lục Phong sao? Tuyết Mạn hỏi nhỏ Tuyết Vũ, liên quan gì đến Lục Phong, đây là đại gia tặng thưởng hơn 100 vạn đó. Chị cũng đâu nói chắc chắn là Lục Phong, chỉ là nhớ tới anh ấy thôi. Chị hai, Lục Phong cho chị ăn bùa mê thuốc lú gì à? Tuy Lục Phong có vẻ chưa từng xem livestream, nhưng nếu Mục Phong đúng là Lục Phong, em phải cảm ơn anh ấy đấy, không vấn đề gì chứ. Được rồi, chẳng phải là chỉ cảm ơn thôi à? Tuyết Mạn, chị giúp em lau rửa nào, không còn sớm nữa, em phải đi nghỉ ngơi. Em tự chống nặng đi được, còn chị không mau đi ngủ đi. Được rồi vậy chị đi đây. Tuyết Vũ nghĩ, nhưng mà, cứ có cảm giác nếu đúng là Lục Phong tặng thưởng cho Tuyết Mạn nhỉ. Thế thì anh ấy lấy đâu ra 100 vạn? Mình đi hỏi Lục Phong mới được. Lúc này Lục Phong đang trong phòng ngủ, thì nhận được tin nhắn của Băng Kỳ Lâm. Trên tin nhắn ghi, anh Mộc Phong có đó không? Em là streamer Kỳ Kỳ, phòng livestream của em bị khóa rồi, chỉ có thể nhắn tin cho anh vậy thôi. Lục Phong nghĩ, cô ta tìm mình làm gì? Lục Phong trả lời tin nhắn, có việc gì thì nói, đừng có lằng nhằng. Anh Mộc Phong, livestream là nguồn thu nhập duy nhất của em. Nếu không livestream được nữa thì em thất nghiệp mất, em không sống nổi đâu. Lục Phong nhắn trả lời, thế liên quan gì tôi? Kỳ Kỳ nghĩ, sao người này lại như vậy chứ? Nhắn tin trả lời, anh Mộc Phong, anh là người mà vung 100 vạn dễ như ăn kẹo, giúp em khôi phục lại livestream đi, xin anh đó. Lục Phong nhắn tin đáp, cô không phải là em tôi không có nghĩa vụ giúp cô. Anh Mộc Phong, em có cái này hay lắm gửi cho anh, là món quà cảm ơn Kỳ Kỳ gửi trước cho anh đó. Lục Phong xem món quà Kỳ Kỳ gửi. Cái này, đúng lúc Tuyết Vũ mở cửa bước vào, Lục Phong, anh đang xem gì đó? Anh, Lục Phong nghĩ sao lại là lúc này? Em có thể xem điện thoại của anh không? Tuyết Mạn, chắc chắn anh không phải là đại gia gì đó, đã tặng thưởng cho con bé. Anh chắc hẳn chưa từng tải app livestream nào nhỉ? Chết rồi bây giờ bảo Tử Hàm xử lý dữ liệu trong điện thoại cũng không kịp nữa. Tuyết Vũ, thực ra anh có chuyện muốn nói với em. Thực ra, Mục Phong tặng quà cho Tuyết Mạn ở khu bình luận chính là anh. Nếu không tin, em có thể xem điện thoại của anh, bên trong vẫn còn lịch sử. Bức ảnh của streamer Kỳ Kỳ kia, chỉ có thể đành nhận tội thôi. Lục Phong, em không xem đâu. Hả, sao vậy? Em chỉ muốn hỏi anh một câu, tiền anh lấy để tặng thưởng cho Tuyết Mạn là hợp pháp đúng không? Lục Phong gật đầu, thật ra lão Lưu và người app livestream này là bạn, cũng đã từng giúp anh một lần. Thế là tốt rồi. Tuyết Vũ nắm tay Lục Phong, chờ khi nào anh muốn nói, thì hãy nói lại với em nhé, nhưng anh không được làm gì nguy hiểm đấy. Anh là tài xế riêng của em mà, có thể gặp nguy hiểm gì chứ? Lục Phong, anh cũng không thể làm lái xe cho em cả đời phải chứ? Thế không tốt ư? Có thể luôn luôn chờ đợi bên cạnh em. Ấy, em thấy anh không cần phải chịu thiệt thòi như thế. Lục Phong, không ngờ anh chính là Mục Phong. Cái này anh đâu phủ nhận. Tuyết Vũ nắm tay Tuyết Mạn, lúc trước em đồng ý cái gì với chị nào? Chị hai, em không có lương tâm chắc, em nói được làm được. Lúc đang live tôi bị streamer Kỳ Kỳ bắt nạt, cảm ơn anh đã ra mặt tặng quà giúp tôi. Tiền anh mà dùng tặng thưởng, tôi nhận được rồi sẽ trả lại anh, không chiếm đau. Còn nữa Lục Phong, nếu anh không có tiền đồ, ngày nào cũng ngây ngây ngô ngô thế này, tôi vẫn không nhìn vừa mắt anh đâu. Lục Phong xoa xoa đầu Tuyết Mạn, được rồi, tôi biết rồi Tuyết Mạn cô nương, người đẹp tâm cũng đẹp. Tôi là do nể mặt chị gái tôi mới không tính toán với anh. Nhưng mà Lục Phong, nếu anh dám đối xử không tốt với chị hai, tôi nhất định không tha cho anh đâu. Anh nào dám? Chị hai, sắp đến sinh nhật chị hai rồi nhỉ? Có gì mong muốn không? Chị lớn rồi, chắc không cần phải tổ chức sinh nhật đặc biệt gì đâu nhỉ? Lục Phong từ phía sau ôm Tuyết Vũ, thế không được, anh đã chuẩn bị cho em một bất ngờ rồi,
anh lại còn úp mở nữa. Hay là thôi vậy, công ty nhiều việc, chưa chắc đã có thời gian rảnh, Tuyết Mạn còn đang ở đây, anh tránh ra. Được, nghe em cả, chúng mình vẫn còn nhiều thời gian. Thật sự coi đứa em gái này là không khí đấy à, nhưng mà chỉ cần chị hai vui, em có thể coi như chưa thấy gì. Em thừa nhận mình là em gái anh rồi à? Đó là do anh hưởng sái chị hai tôi thôi, bao giờ anh mới có tiền đồ, thì lúc đó anh có đứa em gái là Kỳ Tuyết Mạn này. Tiền đồ, chắc chắn không phải tốn nhiều thời gian rồi. Lão Lưu sáng sớm đã gọi điện thoại có chuyện gì à? Tổng bộ Lục gia sau khi điều tra, cho rằng cô Kỳ không đủ tư cách trở thành thiếu phu nhân của nhà họ Lục, ra lệnh Lục thiếu gia cưới người khác. Những lời bình phẩm của nhà họ Lục với cô Kỳ không được hay cho lắm. Nói, lão Lưu trước mặt tôi không phải e dè. Tổng bộ Lục gia cho rằng cô Kỳ tâm tính ngu ngốc, năng lực không đủ, ngoại hình và gia thế đều không đủ, hơn nữa người quen lại tạp nham, khó lòng đảm nhận vị trí thiếu phu nhân họ Lục. Mấy lão già đó có tư cách gì quyết định vợ của tôi chứ? Lúc đầu thì mau chóng đuổi tôi ra khỏi nhà họ Lục, bây giờ còn muốn hoa tay múa chân với tôi, đừng có hỏng. Phong thiếu gia, vậy quyết định của cậu là nắm lấy khu Giang Bắc, những lão già ở tổng bộ Lục gia sẽ tạm thời im miệng. Cổ Minh Chí là người mà tổng bộ phái đến để giám thị chúng ta, dạo này hắn có động tĩnh gì không? Cổ Minh Chí muốn tra các khoản kế toán của công ty Lục thị chúng ta tại Giang Bắc, rõ ràng là muốn tìm sự sai lệch của chúng ta. Để cho hắn tìm, mà tốt nhất là để hắn xem báo cáo tài chính của công ty. Sao báo cáo tài chính của công ty lại có thể để cho Cổ Minh Chí tùy tiện xem được? Để hắn xem, về sau tôi sẽ khiến hắn tự ngoan ngoãn cút khỏi Giang Bắc. Lục Phong, sắp đám cưới của con gái gì em rồi, chúng ta phải chuẩn bị quà cưới. Được, em chị đạo đi, anh ghi nhớ. Chuyển cảnh đến tiệc cưới của Chân Chân. Đây là quà cưới con gái gì của cháu và Tuyết Vũ. Tuyết Vũ, nhà cô có ý gì? Con gái tôi kết hôn, các người lại tặng bộ ấm chén rách này. Cô gả đi rồi thì thôi đi, tặng bộ ấm chén mấy chục tệ, gớm chết ai vậy? Đây là bộ ấm chén từ xa, chẳng phải cái chén rách nào cả. Chúng cháu là thật tâm chúc phúc. Thật tâm mà tặng thứ đồ lề đường thế à? Mấy người cút đi ngay cho tôi. Hôn lễ này không hoan nghênh mấy người. Nhưng mà, không sao, anh giải thích cho. Chi bằng chúng ta cá đi, nếu bà dám tự tay đập vỡ bộ ấm từ xa này, chúng tôi sẽ lập tức đi ngay. Cái đồ nghèo rách này, dám cả gan chọc tức trưởng bối, quá quát lắm, đập thì đập. Đám cưới của con gái tôi không phải để loại thân thích như mấy người tác oai tác quái. Mọi người đang làm gì đấy? Người anh em này, mẹ vợ anh vừa đập vỡ bộ ấm từ xa mà nhà Kỳ Tuyết Vũ tặng. Đây là bộ ấm từ xa giá 60 tỷ. Là ai? Ai đập vỡ bộ ấm từ xa quý giá này là đang chối bỏ bảo vật là báng bổ văn hóa. Sao có thể là 60 tỷ? Đây chẳng phải bộ ấm chén rách thôi sao? Là mẹ đập nó, nhưng nó không thể có giá 60 tỷ được. Đúng là ngu muội, không ngờ đối tượng kết hôn của tôi lại có một gia đình ngu muội thế như thế, không hiểu được giá trị của tác phẩm, tấm chân tình của người tặng lại bị người khác coi như đồ bỏ. Đám này, không cưới cũng được. Con đừng đi, đều do mẹ sai, con đừng không cưới. Mẹ còn không ngại mất mặt à? Quà 60 tỷ mẹ còn dám phá hoại, mẹ hại chết con rồi, con không cưới nổi rồi. Mọi người xôn xao, chú rể chạy rồi. Đúng là thằng ăn cháo đá bát, dám bỏ rơi con gái tao, về sau sẽ bị đoạn tử tuyệt tôn. Công việc của tôi là nhà giám định, bà vừa đập vỡ bộ ấm từ xa quý giá kia. Không tôn trọng tâm ý của người tặng, đám cưới này đừng tiếp tục nữa. Phải đấy, quà 60 tỷ mà cũng đập, lại còn rủ con rể đoạn tử tuyệt tôn. Có người nói, đúng là hảo tâm bị vứt bỏ. Chắc đám cưới này không thành rồi, chúng ta về thôi. Bây giờ đi à? Lễ tiết chúng ta cũng hết sức rồi, công ty em còn sự vụ mà đúng không? Chúng ta về thôi. Lục Phong, bộ ấm chén. Từ ra 60 tỷ đó, đừng nói anh lại nhờ Tổng Giám đốc Lưu Vạn Quán mua nhé. Không, là một người quen thôi, bảo cô ấy mua một món quà dùng để tặng đám cưới người thân. Lục Phong nhớ lại lời Từ Hàm, anh Lục Phong muốn tặng quà hả? Em nhất định sẽ chọn một món quà không quá đắt. Đúng là 60 tỷ, đối với Từ Hàm thì đúng là không quá mất thật. Lục Phong, anh quen biết nhiều bạn bè, nhưng cũng không thể nhờ vả người ta mãi nhỉ. Anh biết rồi,